Cowboy Bebop là một trong những tượng đài kinh điển của anime Nhật Bản, được nhào nặn bởi đạo diễn Watanabe Shinichiro khi ra mắt vào năm 1998. Bộ phim không chỉ gây được tiếng vang tại quê nhà mà còn trở thành cầu nối đưa anime đến với khán giả phương Tây, đặc biệt là Mỹ. Khác với những bộ anime thường thấy, Cowboy Bebop mang âm hưởng đặc trưng của các trào lưu văn hóa Mỹ thế kỷ thứ 20. Đó là sự kết hợp tinh tế và độc đáo giữa giá trị cổ điển và hiện đại, giữa yếu tố viễn tưởng và thực tế. Một điểm độc đáo khác của Cowboy Bebop là nó được truyền tải theo cấu trúc kể chuyện episodic, tức là mỗi tập sẽ là một câu chuyện tách biệt hoàn toàn với nhau, nhưng đâu đó vẫn sẽ xuất hiện những mắt xích liên kết. Nào, hãy cùng khám phá hành trình của những kẻ cô đơn trôi dạt giữa không gian vô tận trong Cowboy Bebop nhé. Câu chuyện mở đầu trong màn mưa u tối. Một chàng trai sau khi hút hết điếu thuốc liền lặng lẽ di chuyển vào nhà thờ. Trên tay anh là một bó hoa, nhưng thực chất là khẩu súng được ngụy trang. Anh đến để thanh toán lũ người đang ẩn nấp bên trong, nhưng dù ra tay trước, anh vẫn thất thế vì chênh lệch lực lượng và nhanh chóng bị khuất phục. Câu chuyện rẽ hướng sang những chiếc tên lửa tàu bay vệ tinh phía ngoài vũ trụ. Bên trong một con tàu mang tên Bebop, Jet gọi Spike vừa mới tập luyện xong vào ăn cơm. Trong bữa cơm, Jet thông báo cho Spike về một mục tiêu săn thưởng mới trị giá 2,5 triệu ô long. Hắn là Asimov Solesan. 3 ngày trước vừa diễn ra một cuộc đụng độ giữa băng đảng của Asimov và phe đối địch. Hắn đã giết nhiều người cùng phe rồi bỏ trốn cùng với người tình ở một tiểu hành tinh tên Tijuana. Mặc cho Jet nói, Spike cứ mãi làm nhảm về việc không có bò để ăn, bởi vì anh làm hỏng đồ và đả thương người khác, nên giờ họ không có một xu dính túi. Jet phải dụ anh rằng thịt bò ở Tijuana rất ngon. Spike với cái bụng réo ầm ầm và căn bệnh viêm màng túi hành hạ đành phải nghe lời. Trong khi Jet đi thu thập thông tin từ phía cảnh sát, Spike lái chiếc máy bay Swordfish rời tàu Bebop để đến gặp một người được gọi là Laughing Bull. Trên hành tinh Tijuana lúc này, Asimov và bạn gái của hắn là Katerina đến một quán bar. Có vẻ như cô gái này đang mang bầu. Asimov bí mật theo tên bartender vào trong, đưa cho hắn một ống chất lỏng gọi là Bloody Eye. Bartender yêu cầu hắn thử thuốc để tự check legit. Ngay sau khi nhỏ thuốc, mắt hắn chuyển sang màu đỏ, dáng vẻ trở nên hung bạo. Từ bên ngoài, những kẻ thù của các băng đảng khác kéo tới nã súng, bắn chết tên bartender. Asimov vừa bơm Bloody Eye nên đã dễ dàng hạ gục bọn chúng và rời đi, để lại một bãi chiến trường tan tành xí quách. Ngay sau đó, Jet đến quán bar nơi vừa mới xảy ra ẩu đả. Ông vô tình gặp hai thành viên trong tổ chức cũ của Asimov và tra hỏi bọn chúng. Hóa ra Bloody Eye là con hàng ngon nghẻ nhất trong số những loại thuốc bất hợp pháp mà tổ chức tạo ra. Đó là một loại thuốc nhỏ vào mắt, có khả năng tăng cường phản xạ và thể chất vượt trội, khiến người dùng như trở thành một cỗ máy giết chóc, không thể ngăn cản. Asimov đã trộm toàn bộ số thuốc nên đồng bọn của hắn phải ráo riết săn lùng. Về phía Spike, anh gặp Bull. Ông là một nhà tiên tri người da đỏ. Bull tiên đoán rằng Spike sẽ gặp được sói hoàng mặt đỏ ở phía bắc thị trấn. Ở đây chính là Asimov. Ông cũng nói anh sẽ trở thành mục tiêu của một người phụ nữ và chết. Spike chỉ cười, anh bảo rằng mình đã chết một lần rồi. Trên đường quay về tàu Bebop, anh đã gặp Asimov trong một nhà vệ sinh, nhưng tỏ vẻ không nhận ra hắn là ai. Khi bước ra ngoài, Spike đụng trúng Katerina. Anh trò chuyện với cô dăm câu ba điều, cốt là để xin ít đồ ăn vì dạ dày sắp dính vào lưng luôn rồi. Cô hỏi Spike về hành tinh sao Hỏa và bày tỏ mong muốn đến đó sinh sống một cuộc đời hạnh phúc. Spike yên lặng giây lát. Anh nhìn vào cái bụng bầu của Katerina và hỏi rằng liệu bọn cô sẽ chạy trốn được bao lâu. Vì thế mà Katerina đã biết được Spike là thợ săn tiền thưởng. Asimov bất ngờ lao lên tấn công từ phía sau và bóp cổ anh. Katerina van xin. Cuối cùng Asimov cũng buông ra. Họ rời đi, nhưng Spike đã lén trộm được một lọ Bloody Eye từ áo khoác của hắn. Dựa vào lời tiên tri của Bull, Spike đoán được hai người sẽ đi về phía bắc thị trấn. Anh giả làm người giao dịch để dụ Asimov ra mặt. Khi Spike lấy ra lọ Bloody Eye, Asimov nhận ra và lao vào giao lưu với anh vài đường quyền. Đột nhiên các thành viên băng đảng kéo đến xả súng. Asimov và Katerina lợi dụng hỗn loạn để cướp tàu bay trốn thoát. Trước khi lên tàu, Katerina bị bắn vào bụng. Từ bụng cô rơi ra vài lọ thuốc. Hóa ra cái thai chỉ là lớp ngụy trang để vận chuyển và che giấu một số lượng lớn các lọ Bloody Eye. Jet lái phi thuyền tới ứng cứu và đưa Spike lên tàu, đuổi theo cặp đôi. Asimov tự tiêm thêm Bloody Eye, mặc cho Katerina ngăn cản. Hắn trở nên điên loạn, mất kiểm soát. Khi ấy, Katerina nhận ra rằng không còn cơ hội nào cho cả hai người nữa. Cảnh sát lên hành tinh ISSP thì đang chặn phía trước. Team của Spike thì đang truy đuổi phía sau. Giấc mơ đến sao Hỏa chỉ còn là điều viển vông, chẳng bao giờ với tới được. Cô quyết định bắn chết Asimov để kết thúc tất cả.
Spike đuổi đến và chứng kiến Katerina đang ôm cái xác đầy máu của hắn. Trong khoảnh khắc cuối cùng, Katerina chỉ kịp nói tạm biệt với Spike. Ngay lúc đó, lực lượng cảnh sát khai hỏa bắn tan chiếc tàu của cô. Cơ thể Katerina văng ra không gian, trôi giữa những lọ Bloody Eye vỡ tung, lấp lánh như bụi sao tan biến trong màn đêm vũ trụ. Phi vụ thứ hai của biệt đội Bebop xoay quanh một tên tội phạm có tên Abdul Hakim, chuyên đi trộm thú cưng. Hắn đã đánh cắp một con vật thí nghiệm từ một cơ sở nghiên cứu. Tuy nhiên, thông tin truy nã của hắn lại là gương mặt cũ trước khi trải qua phẫu thuật thẩm mỹ, khiến việc truy tìm gặp khó khăn. Spike phải liên hệ một ông bác sĩ quen để mua lại bức ảnh mới của Hakim sau phẫu thuật, đồng thời biết thêm thông tin về một chiếc vali đáng ngờ mà hắn luôn mang theo, dù bên trong chứa gì thì chẳng rõ. Còn Hakim, sau khi gọi điện cho khách hàng giao dịch của mình, hắn ghé vào một quán nước. Một ông lão vô tình gây sự với hắn. Nhân cơ hội, một tên thanh niên khác cuỗm lấy chiếc vali rồi chạy mất. Trong khi đó, Spike dò hỏi quanh các cửa hàng thú nuôi, được chỉ tới một nơi tên Animal Treasure. Trùng hợp thay, tên thanh niên vừa trộm vali cũng đang cố bán món hàng ở trong vali cho bà chủ tiệm. Spike tưởng hắn là Hakim đã sửa mặt lần 2 nên rút súng khống chế. Nhưng vali được mở ra, hóa ra bên trong chỉ là một chú chó giống Welsh Corgi bình thường, ở đầu cũng có. Spike thất vọng rời đi. Vừa xong thì Hakim thật xuất hiện giành lại chú chó, nhưng nó lại bất ngờ vùng chạy khiến hắn phải đuổi theo. Đúng lúc đó, nhóm nhà khoa học từ phòng thí nghiệm đang truy tìm con chó lái xe ngang qua và nhanh chóng nhập cuộc. Spike dù chưa hiểu chuyện gì đang diễn ra cũng vội tham gia màn rượt đuổi để bắt Hakim. Đến một cây cầu, Spike và Hakim đụng độ. Anh tiết lộ mình là thợ săn tiền thưởng rồi lao vào tương tác với hắn. Đúng lúc này, chú chó bất ngờ nhảy khỏi cầu rơi xuống một chiếc thuyền bên dưới. Cả hai cùng nhảy theo. Hakim đắp trúng một cái thùng đầy cua, còn Spike thì rơi xuống nước, vớ được chú chó. Trở về tàu Bebop, Jet gắn thiết bị định vị lên cổ chú chó và để Spike dẫn nó đi dạo như Hakim. Còn phía phòng nghiên cứu thì vẫn đang lo lắng vì chưa tìm được chú chó. Nếu để cảnh sát phát hiện ra trước thì bọn họ sẽ gặp nguy hiểm. Họ quyết định dùng một loại còi siêu âm để thu hút chó. Nghe được âm thanh đó, chú chó bỏ chạy khỏi Spike, khiến anh lại phải đuổi theo. Hakim cũng vừa xuất hiện, hắn cướp lấy một con xe rồi tông vào Spike, bắt lại chú chó và xịt thuốc mê khiến nó bất tỉnh. Spike sau khi ngã dập mông thì quay về tàu để truy đuổi Hakim. Xe van của nhóm khoa học cũng vừa tới, nổ súng và phóng lao ghim vào xe của Hakim. Chú chó tỉnh dậy, vô tình nhấn nút mở cửa xe rồi nhảy xuống dòng nước bên dưới. Thế là Spike phải lao theo cứu nó khỏi rơi xuống nước, dù anh chả ưa gì động vật. Hakim sau đó cùng nhóm khoa học đã bị bắt. Chú chó kia thực chất là chó dữ liệu, được biến đổi gen trong cơ sở nghiên cứu bất hợp pháp. Spike chẳng được xu nào từ vụ này. Cuối cùng anh và Jet đành giữ lại con chó, với tên gọi là Ain. Nó chính thức trở thành thành viên mới của tàu Bebop. Họ lại tiếp tục hành trình lang bạt giữa vũ trụ. Lần này số phận đưa họ chạm trán một nhân vật mới. Một người phụ nữ bí ẩn bị nhóm Yukon bắt giữ và đưa đến gặp tên trùm sòng bạc khét tiếng Gordon. Hắn đưa ra một đề nghị rằng sẽ trả hết số nợ ngập đầu của cô. Đổi lại thì cô phải đồng ý giúp hắn thực hiện một phi vụ giao dịch. Gordon dặn rằng sẽ có một người đàn ông đến ngồi tại bàn nơi cô chia bài. Kẻ đó sẽ chơi thua sạch tiền và đưa con chip cuối cùng cho cô. Nhiệm vụ của cô là đưa lại con chip đó cho Gordon. Trong khi đó, Spike và Jet đặt chân vào sòng bạc của Gordon để kiếm tí tiền vì họ chỉ còn vỏn vẹn 5.000 ô long. Spike ngồi xuống đúng ngay bàn của cô gái. Anh chơi thua hết, khiến cô lầm tưởng rằng anh là đối tượng giao dịch. Nhưng dĩ nhiên là Spike không đưa con chip cuối cùng cho cô mà cầm đi luôn, nên cô ú ớ rồi đuổi theo. Trên đường đi ra, Spike vô tình va phải một người đàn ông. Hắn mới chính là kẻ thực sự được sắp đặt trong phi vụ. Cú va chạm làm hai người đánh rơi chip rồi nhặt nhầm của nhau. Khi cô gái đuổi tới đòi lại con chip, Spike bảo rằng anh đã chơi theo mấy trò gian lận của cô rồi còn đòi gì nữa. Ngửi thấy mùi nguy hiểm, cô gái gọi chiếc tàu bay của mình đến để tẩu thoát trước khi lũ bảo vệ của Gordon đuổi đến. Spike và Jet cũng bị vạ lây. Họ thoát được và còn kịp bám lên tàu của cô gái để tóm cô lại. Gordon thì đã bắt được người giao dịch thật, nhưng dĩ nhiên con chip của hắn chỉ là đồ giả cầm nhầm của Spike. Gordon điên tiết giết chết hắn và ra lệnh treo thưởng cô gái để lấy lại con chip thật. Trở lại tàu Bebop, cô gái bị còng tay giam giữ. Spike và Jet định bán con tàu của cô để gỡ vốn. Cô đề nghị bọn họ đưa con chip cho Gordon vì hắn sẵn sàng trả giá cao, nhưng cả hai không tin. Sau đó cô lén liên lạc với Gordon và tiết lộ vị trí của mình. Một lát sau, chương trình săn tiền thưởng phát thông tin về một cô gái tên Faye Valentine đang bị treo thưởng 6 triệu ô long. Spike và Jet nhận ra chính là cô gái mà họ đang giam giữ. Jet kiểm tra con chip và phát hiện bên trong là một vi mạch máy tính chứa dữ liệu mã hóa. Đó là chìa khóa để mở khóa chương trình Crypt Breaker.
một phần mềm có thể phá vỡ hầu như mọi loại bảo mật. Ngay sau khi chương trình hoàn thành, lập trình viên tạo ra nó bị sát hại, phần mềm thì bị mã hóa, còn con chip biến mất. Cảnh sát đã truy tìm suốt 3 năm nhưng vô vọng. Gordon truy tìm đến tàu Bebop để đòi lại chip. Jet thương lượng và buộc hắn phải mua lại với giá 30 triệu ô long. Hai bên đồng ý trao đổi ngoài không gian. Thực chất, Gordon đã định ngay khi vừa lấy lại con chip thì sẽ hóa kiếp cho tàu Bebop luôn. Khi Spike ra ngoài để giao dịch, đối phương bất ngờ nổ súng. Cả hai đấu súng trên thân tàu và Spike nhanh chóng hạ gục kẻ tấn công, thu lại con chip. Trong khi đó, Faye đã mở còng tay trốn thoát. Cô lái chiếc tàu bay của mình và xả đạn vào Spike, cướp lấy chiếc vali tiền. Gordon thấy thế liền ra lệnh bắn hạ, nhưng Faye nhanh trí đảo chiều tín hiệu dẫn đường, khiến tên lửa quay đầu lại và phá hủy phần điều khiển của tàu Gordon. Spike quay về Bebop, chỉ còn lại con chip. Thứ giờ đây chẳng còn giá trị gì với họ. Thế là cả hai lại mang nó đến một sòng khác thử vận may rủi. Mục tiêu tiếp theo của Spike và Jet là một kẻ tên Morgan. Lần theo dấu vết đến một nhà hàng ở Ganymede, họ bất ngờ chứng kiến hắn bị tiêu diệt bởi nhóm khủng bố do một bà già nhăn nheo cầm đầu. Trong lúc ẩn nấp, Jet phát hiện mụ già đó chính là kẻ đang bị truy nã với giá tận 25 triệu ô long. Một con mồi quá béo bở để có thể bỏ qua. Spike đã chĩa súng uy hiếp bà già trước khi cả đám khủng bố kịp chạy thoát. Tên Morgan giờ đã trở thành tổ ong rồi, mà cũng chẳng bỏ bèn gì nếu so với bà ta. Mụ ra lệnh cho thuộc hạ rút đi trước, còn mình thì đi theo Jet và Spike, nhưng vẫn mạnh miệng bảo rằng sẽ về sớm. Về lại tàu Bebop, Jet kiểm tra thông tin về tổ chức của bà già. Bọn chúng là Space Warriors, trước đó vốn là một hiệp hội bảo vệ các loài động vật quý hiếm. Từ khi thay lãnh đạo thì tổ chức này đã trở nên ngang cơ với lũ mafia đầu trâu mặt ngựa. Cầm đầu bọn chúng chính là bà già kia, Twinkle Maria Murdoch. Tưởng rằng chỉ cần nộp bà ta cho chính phủ Ganymede là ẵm được 25 triệu, nhưng Jet phát hiện chính phủ Ganymede đã phá hủy bỏ lệnh truy nã Murdoch. Hóa ra, chính quyền bị ép đã thương lượng với Space Warriors. Bọn chúng đe dọa sẽ phát tán một loại virus nếu Murdoch không được thả về. Quay trở lại với Faye Valentine, sau khi trốn thoát khỏi tàu Bebop, tàu của cô đã dần cạn nhiên liệu. Cô phát tín hiệu đến những chiếc tàu đi ngang để xin quá giang đến Ganymede. Bỗng nhiên, cô phát hiện thấy một con tàu bị hỏng đang trôi dạt. Tiến lại gần, Faye phát hiện một người đàn ông đang hấp hối. Anh ta nhờ cô mang một chiếc hộp đến cho ISSP, nhưng dặn cô không được mở ra. Dĩ nhiên là đời nào cô nàng chịu ngồi im. Faye mở chiếc hộp, bên trong là một vật chứa chất lỏng, nhưng cô chẳng biết đó là gì. Sau đó Faye bắt được tín hiệu từ chiếc tàu Bebop của Jet và Spike. Họ cho cô lên tàu nhưng vẫn còng tay lại. Spike thì lục lọi đồ đạc của cô và phát hiện vật chứa kia. Khi nhìn thấy nó, Murdoch bỗng tỏ vẻ lo lắng. Trong lúc đó Jet liên lạc với một người bạn cũ là cảnh sát ở Ganymede. Ông ta tiết lộ sự thật rằng toàn bộ Ganymede đang bị nhóm Space Warriors đe dọa. Bọn chúng sẽ phát tán một loại virus tên Monkey Business. Virus này khiến con người bị đột biến thành khỉ. 8 triệu người dân Ganymede đều là con tin. Bọn họ trước đó đã cài gián điệp thăm dò băng đảng Space Warriors nhưng đã bị mất liên lạc. Anh ta chính là người đã gặp và nhờ Faye gửi lọ virus đến ISSP trước khi chết. Không còn cách nào khác, Spike và Jet buộc phải thả Murdoch về. Bà ta lập tức đàm phán với chính phủ, yêu cầu cấm khai thác loài chuột biển và tuyên bố sẽ phóng virus xuống Ganymede để thị uy. Bà ta phóng đi một tên lửa chứa virus, đồng thời cũng dùng một con tàu khác để đánh lạc hướng ISSP. Spike phát hiện được vị trí của con tàu thật chở nhóm khủng bố trong siêu không gian và lập tức lên tàu bay của mình để phá hủy quả tên lửa. Nhưng quả tên lửa cũng chỉ là vỏ bọc. Nó phóng ra 3 tên lửa con bên trong. Đúng lúc đó, Faye xuất hiện và đề nghị giúp Spike với giá 60% tiền thưởng. Cả hai thành công bắn hạ tên lửa và kịp bay ra ngoài siêu không gian trước khi cổng đóng lại. Nhưng đầu đạn thoát ra từ tên lửa thứ ba thì không gây hại gì, vì những thứ trong siêu không gian không thể can thiệp vào thế giới thực. Vậy là virus không còn cơ hội phát tán. Còn con tàu của Space Warriors cũng bị mắc kẹt trong siêu không gian. Khi giảm tốc đột ngột, mẫu virus trong túi áo của Murdoch rời ra. Hóa ra trước đó, Spike đã lén nhét nó trở lại vào người Murdoch khi thả bà ta đi. Nó bùng ra và va vào cửa kính, biến cả đám thành khỉ hết. Trở lại tàu Bebop, Spike và Jet lại một lần nữa trắng tay. Faye an ủi họ. Từ đây, Faye cũng trở thành một thành viên phi hành đoàn Bebop trước sự miễn cưỡng của Jet và Spike. Phi vụ thứ 5 mở đầu bằng buổi ký kết giữa hai băng đảng. Băng Rồng Đỏ do Mao Yenrai đại diện và băng Bạch Hổ do Carlos cầm đầu. Khi rời đi, tàu của Carlos bất ngờ phát nổ. Ngay sau đó, Mao cũng bị tấn công bởi một người đàn ông tóc trắng và đồng bọn. Mao nói rằng hành động phản bội đó chỉ là vô nghĩa. Trước khi hắn vung kiếm chém chết Mao,
Ông ngụ ý nếu Spike trở lại thì hắn sẽ không thể tự tung tự tác được nữa. Đáp lại, kẻ kia chỉ mỉm cười rồi rời đi. Quay trở lại với con tàu Bebop, Spike và Jet phát hiện Mao Yenrai đang bị treo thưởng 28 triệu ô long, nhưng tội danh của ông ta vẫn chưa được xác định. Spike muốn theo vụ này để tìm đầu mối, nhưng Jet lại nghi ngờ và cho rằng Spike đang giấu chuyện gì đó về Mao. Spike không xác nhận mà chỉ hỏi lại Jet rằng vì sao anh ta mất cánh tay. Jet cũng không trả lời. Rõ ràng họ vẫn chưa thể sẵn sàng để lại quá khứ ở phía sau lưng. Sau đó mặc cho Jet tỏ thái độ bất bình, Spike vẫn quyết định một mình rời tàu để tự điều tra. Ở lại, Faye đọc thông tin truy nã của Mao, lúc này đã hiện tội danh tình nghi ám sát một thành viên cấp cao của tổ chức đối địch. Trong lúc xem, cô nhận được một manh mối mới về Mao, vốn dĩ là được gửi cho Jet. Theo hướng dẫn từ thông tin đó, cô tới một nhà hát opera, đóng giả làm khách mời của Mao hòng tiếp cận ông. Khi vào đến phòng hát, cô mới biết mình trúng bẫy. Bọn người đó biết rõ Faye là ai và còn lấy cả chìa khóa tàu của cô. Họ bắt cô ngồi yên xem vở opera. Khi nhìn sang bên, cô kinh hoàng phát hiện xác chết của Mao ngay cạnh mình. Và rồi cô gặp người đàn ông tóc trắng, tự xưng là Vicious. Về phía Spike, anh tìm đến Annie, vốn là một người đồng đội cũ từng thuộc băng rồng đỏ. Annie kinh ngạc khi thấy anh còn sống, khi đáng lẽ ra anh đã phải chết 3 năm trước. Bà cho anh biết chuyện Mao đã bị ám sát. Trở lại tàu, Spike chuẩn bị vũ khí. Jet cảnh báo rằng đây là một cái bẫy, nhưng Spike chỉ nói anh đã biết rồi. Ông muốn ngăn cản Spike nên đã nói ra lý do vì sao mất đi cánh tay. Đó là hậu quả của sự bồng bột và hấp tấp, hệt như cách Spike đang làm bây giờ. Nhưng Spike đã quyết, đây là món nợ mà anh phải tự tay kết thúc, không chỉ vì ân nghĩa với Mao mà còn vì chính nghĩa vụ của anh. Ngay lúc đó, Faye gọi về, cô đang bị bắt làm con tin và Spike phải ra mặt. Spike đến thẳng nhà thờ, nơi Faye đang bị giam giữ. Vicious chờ sẵn ở đó. Hắn nói đã giết Mao vì ông ta mất đi nành vuốt rồi. Spike mỉa mai hắn, ngay đến cả người từng là ân nhân cũng có thể xuống tay. Spike sau đó giết hết đám người của Vicious và Faye được giải cứu. Nhưng anh vẫn đuổi theo Vicious. Tại hành lang nhà thờ, nơi khung cửa kính ánh lên một bức tranh rực rỡ, Spike đối đầu Vicious. Hai người giằng co. Vicious chộp được Spike và ném anh văng qua cửa kính, nhưng Spike cũng kịp ném lựu đạn về phía hắn. Khi rơi xuống, Spike nhìn những mảnh kính vỡ tan, hồi tưởng lại những ký ức trong quá khứ. Những lần kể vai chiến đấu cùng Vicious, đan xen với gương mặt dịu dàng của một cô gái xinh đẹp tóc vàng. Cuối cùng là hình ảnh anh đi dưới làn mưa, cầm theo khẩu súng trong bó hoa mà chúng ta đã được chứng kiến ở những phút đầu của bộ phim. Sau những tiếng súng chói tai, Spike gục xuống, ngã trước cửa nhà của cô gái tóc vàng. Hình ảnh cuối cùng ghim vào trí óc của anh là khuôn mặt dịu dàng của cô gái, vừa chăm sóc vết thương cho anh, vừa cất tiếng hát ngân nga êm ái. Trở về lại với thực tại, Spike tỉnh dậy sau 3 ngày hôn mê, người ngợm quấn đầy băng gạc như xác ướp. Người đang ngân nga trước mắt anh là Faye. Cô bảo anh nên biết ơn mình đi, nhưng Spike chỉ nói rằng cô là đồ mù âm nhạc khiến Faye nổi cáu, ném gối vào mặt anh và bỏ đi. Đó là nốt lặng nhức nhối như gợi nhắc về một cơn bão của quá khứ chưa bao giờ thực sự ngủ yên. Mục tiêu tiếp theo của đội Bebop trị giá 3 triệu ô long với biệt danh là Cao Cổ. Jet và Spike đến một hộp đêm để truy lùng. Khi Cao Cổ rời khỏi hộp đêm, Spike lặng lẽ bám theo sau. Cao Cổ lúc này đang bí mật theo dõi cậu bé vừa mới biểu diễn harmonica ở hộp đêm. Cậu bé bước lên một chiếc taxi cùng với một ông lão ngồi xe lăn. Họ đến một khách sạn cao tầng. Vừa bất ngờ xông vào căn phòng của họ, Cao Cổ đã bị bắn rơi khỏi cửa sổ khách sạn. Spike kịp thời lao đến và đỡ lấy ông. Trước khi chết, Cao Cổ trao cho Spike một chiếc nhẫn và dặn rằng phải cứu cậu ấy, đồng thời cảnh báo đừng để vẻ bề ngoài của hắn đánh lừa. Sau sự việc, Jet đi ăn trưa cùng với một người bạn cũ để tìm hiểu thêm thông tin. Cậu bé thổi harmonica có tên là Wen. Ông lão đi xe lăn thường xuất hiện bên cạnh Wen là Ngựa Vằn, được cho là bố của cậu bé. Cao Cổ và Ngựa Vằn đều từng là thủ lĩnh của đội dân quân tự vệ. 10 năm trước, họ từng định chiếm cái nhà máy nào đấy. Vài ngày sau, Ngựa Vằn mất tích, còn Cao Cổ thì được tìm thấy trong tình trạng bị bắt nhốt và bịt mắt. Người ta đồn rằng Cao Cổ đã phản bội để chiếm quyền kiểm soát đội, nhưng không ngờ là Ngựa Vằn vẫn còn sống, lại còn có một đứa con. Sẽ hợp lý nếu cho rằng Cao Cổ đuổi theo Ngựa Vằn và Wen để thủ tiêu Ngựa Vằn, nhưng lại bị bắn ngược trở lại. Tuy nhiên một vấn đề xuất hiện khi Jet và Faye tìm được một bài báo cũ từ 30 năm trước. Bất ngờ là cậu bé Wen xuất hiện trên đó trông y hệt như bây giờ, không hề già đi chút nào. Spike trong lúc đó tiếp tục dõi theo Wen và Ngựa Vằn ở hộp đêm. Sau buổi biểu diễn, anh theo chân họ tới một nhà kho.
Ở đây, Gwen kể với Spike rằng trong thảm họa cổng siêu không gian phát nổ, mọi thứ trên trái đất hầu như đã bị xóa sổ, nhưng hắn lại sống sót, và từ đó không còn có thể lão hóa được nữa. Cậu trở thành đối tượng bị thí nghiệm cho đến khi Ngựa Vằn đột nhập vào phòng nghiên cứu. Gwen thì lại cần một tấm bình phong với danh nghĩa là người thân để che giấu đi thân phận thực sự của mình. Spike nhớ lại lời của Cao Cổ trước khi chết. Lời cảnh báo không nên để vẻ ngoài của hắn ta đánh lừa. Hóa ra lại ám chỉ Gwen, và người cần được giải cứu không phải là Gwen mà chính là người đàn ông ngồi xe lăn, Ngựa Vằn. Gwen hỏi Spike về chiếc nhẫn. Khi Spike giả vờ không biết, cậu liền nổ súng. Spike tìm chỗ núp và bắn trả. Trong lúc hỗn loạn, Gwen đẩy Ngựa Vằn xuống cầu thang khiến Spike buộc phải cứu ông. Spike trở về tàu Bebop mang theo Ngựa Vằn. Họ dùng một thiết bị quét náo để đọc ký ức của Ngựa Vằn dưới dạng hình ảnh. Qua đó, họ thấy cảnh Cao Cổ bị Gwen bắn trong khách sạn. Cao Cổ nói rằng viên ngọc trong chiếc nhẫn có thể khiến Gwen già đi. Bên trong viên ngọc đó là một dạng năng lượng bị nén lại do hệ quả từ vụ nổ cổng siêu không gian, và cũng chỉ có viên ngọc đó mới có thể giết chết cơ thể bất tử của Gwen. Jet đã chế tạo một viên đạn từ viên ngọc và giao cho Spike. Anh lái tàu bay bám theo Gwen. Cả hai rời khỏi thành phố. Họ đọ súng với nhau. Khi Spike bắn ra viên đạn vào giữa trán Gwen, ngay lập tức cả cơ thể cậu bị co rút lại, da rẻ trở nên nhăn nheo và sạm đi với một tốc độ khủng khiếp. Toàn thân Gwen biến thành một ông cụ già rồi ngã xuống đất. Cuối cùng thì con người tưởng chừng như bất tử ấy cũng đã có thể được ra đi, thanh thản và mãn nguyện. Hành trình của họ lại tiếp tục. Phi vụ tiếp theo xoay quanh một người phụ nữ có biệt danh là VT. Bà nổi tiếng với trò cá cược về việc không ai đoán được tên thật của mình. Trong lúc dừng chân nghỉ ngơi tại một quán ăn, VT được biết rằng nơi đây dãy thợ săn tiền thưởng đang đổ về để săn lùng tên tội phạm tên Decker. Vốn có ác cảm với thợ săn tiền thưởng nên VT tỏ rõ vẻ khinh thường. Một nhóm thợ săn gây rối với nữ nhân viên phục vụ khiến VT phải ra tay can thiệp. Tình cờ Spike cũng có mặt ở quán ăn đó vì biệt đội Bebop cũng đang truy lùng Decker. Anh bị kéo vào một cuộc xô xát và giúp VT dẹp yên bọn chúng. Bà tỏ ra thân thiện với anh, nhưng sau khi biết được Spike cũng là một thợ săn tiền thưởng, bà ngay lập tức đuổi anh đi chỗ khác. Khi Spike bước ra ngoài quán thì phát hiện con tàu của anh đã bị bọn người kia phá hỏng để trả đũa. Trong khi đó, Faye phục kích Decker ở một địa điểm khác. Cô nhận nhầm hắn với một người khác, sau đó bị tên Decker thật đánh úp và bắn hạ luôn con tàu của cô. Do vậy nên Spike đành phải xin VT cho cả team Bebop quá giang đi ké. Cả hai cùng quay lại đón Faye và chất các tàu bị hư lên tàu của VT. Dù không ưa thợ săn, VT miễn cưỡng giúp họ. Sau đó VT nhận được cuộc gọi từ một người bạn, nói rằng anh ta mới bị một chiếc tàu bay khác đâm trúng gây thiệt hại nặng nề. Theo mô tả thì đó chính là chiếc tàu của Decker. Bà lập tức liên lạc với các tay lái tàu khác để truy lùng hắn. Nhờ đó mà biết được vị trí của Decker là ở gần một khu hầm mỏ. Khi VT truy đuổi đến nơi, Decker hoảng loạn chui vào đường hầm trong mỏ và dùng chất nổ để cắt đuôi con tàu của bà. Nhưng chính hành động đó khiến cả hầm sập xuống và giết chết hắn. VT may mắn sống sót nhưng lại phát hiện tàu của Decker chở lượng lớn chất nổ đủ để phá hủy toàn bộ thiên thạch. VT cùng Spike và Faye phối hợp kéo con tàu đó ra khỏi khu mỏ. VT nối tàu của Decker vào tàu của mình rồi cùng nhau di chuyển qua một lối hầm khác. Tuy nhiên, hầm lại sập và chặn đường. VT đề xuất dùng chất nổ trong tàu Decker để mở lối. Faye được giao nhiệm vụ lấy thuốc nổ, còn Spike quyết định dùng khoang thoát hiểm của mình để đưa chất nổ đến cuối hầm, đặt chế độ tự động. Faye vội vàng đặt thuốc nổ vào khoang, còn VT mở tàu cho Spike chui vào. Cả ba người thoát khỏi hầm an toàn. Trên đường trở về, Spike nhìn thấy mặt dây chuyền của VT. Anh nhận ra bà là vợ của Uran Terpsichore, một thợ săn tiền thưởng huyền thoại. Do đó mà Spike đã đoán đúng tên thật của bà, chính là Victoria Terpsichore. Hành trình tiếp theo đưa Spike và Faye đến sao Kim. Hai người đã bắt được 3 tên cướp vặt trên một chuyến tàu. Họ nhanh chóng giao nộp bọn tội phạm tại cảng không gian sao Kim và nhận được khoản tiền thưởng 1,5 triệu ô long. Cùng đi trên chuyến tàu đó với Spike là một thanh niên trẻ tên Rocco Bonaro. Khi xuống tàu, cậu ta đem theo một chiếc túi nhỏ đến gửi tại quầy nhưng bị từ chối vì không có đủ tiền trả. Khi tình cờ nhìn thấy Spike đi ngang qua, cậu vội vàng chạy theo. Rocco vô ấn tượng với Spike khi anh dẹp gọn đám cướp trên tàu bay nên nài nỉ được học hỏi. Spike miễn cưỡng đồng ý. Anh chỉ cho Rocco một vài đường quyền cơ bản trong phong cách chiến đấu của mình. Khi Rocco đang tầm sư học đạo thì bất ngờ xuất hiện hai kẻ lạ mặt truy đuổi. Cậu ta không giải thích gì, chỉ kịp giao lại cho Spike cái túi nhờ anh cầm hộ và hẹn gặp lại vào tối hôm sau. Trở về tàu Bebop, Jet đề xuất với Spike cùng truy tìm một nhóm tội phạm do Picaro Calvino cầm đầu. Chúng đã đánh cắp một loại thực vật quý hiếm tên Grey Ash.
Spike nhìn thấy có hình của Rocco trong hồ sơ của băng đảng này, bèn mở thử cái túi của cậu ra. Bên trong là một cây Grey Ash. Jet giải thích rằng Grey Ash có giá trị hàng chục triệu ô long, được dùng để chữa bệnh mù loà do nhiễm bào tử đặc trưng trên sao Kim, còn gọi là bệnh sao Kim. Trong khi Faye rời đi tìm tung tích nhóm Picaro, thì Spike bay đến điều tra tại một con tàu đổ nát giữa sa mạc. Tại đó, anh gặp Stella, em gái của Rocco. Cô bị mù do mắc bệnh sao Kim. Cô cho anh xem chiếc hộp nhạc mà Rocco gửi. Spike nhận ra bên trong hộp nhạc đó có giấu một bịch hạt giống Grey Ash. Rocco lúc này đã bị nhóm của Picaro bắt lại và tra khảo. Bọn chúng dùng Stella để ép cậu dẫn đến chỗ giao hẹn với Spike. Ban đầu, Rocco định uy hiếp Spike để lấy lại cây Grey Ash. Nhưng khi nghe Spike nói rằng anh biết lý do Rocco cướp lấy cây Grey Ash là vì Stella, cậu ngay lập tức bảo Spike hãy chạy đi. Tuy nhiên, Picaro và đồng bọn đã phục kích sẵn, dẫn đến một màn đấu súng ác liệt. Faye và Jet kịp thời bay đến hỗ trợ. Trong lúc giao tranh, Rocco đã dùng đòn mà Spike chỉ dạy để hạ gục một tên. Ngay khi vừa cảm thấy vui mừng trước chiến tích đó, Rocco bị bắn lén. Trước khi trút hơi thở cuối cùng, cậu nhờ Spike hãy lo liệu phần còn lại cho cô em gái của mình. Mấy ngày sau, Spike đến bệnh viện thăm Stella. Cô đang chuẩn bị phẫu thuật mắt. Khi hỏi về Rocco, trước sự im lặng của Spike, cô hiểu rằng anh trai đã không còn. Khi cô hỏi Spike rằng anh trai mình là người như thế nào, anh chỉ đáp, cô biết rõ hơn bất kỳ ai, anh ấy là một người tuyệt vời. Phi vụ tiếp theo của Bebop có một khởi đầu hết sức bí ẩn. Một giọng nói vang lên từ vệ tinh nằm trong quỹ đạo chuyển động xung quanh trái đất. Giọng nói đó than vãn rằng nó cô đơn và không có ai ở bên cạnh. Đột nhiên các vệ tinh bay xung quanh đồng loạt bắn tia laser xuống bề mặt trái đất, khắc nên những hình vẽ động vật khổng lồ. Cùng lúc đó tại khu 39, một đứa trẻ đang nằm trên một mỏm đá nghe radio. Có vẻ đó là một cậu bé tinh nghịch. Cậu vừa mới hack vào hệ thống mạng không gian của trái đất và phát hiện con tàu Bebop sắp đáp xuống để nghỉ ngơi. Cậu vui mừng hét lên như thể đã quen biết họ từ lâu. Còn trên tàu Bebop lúc này, nhóm săn tiền thưởng đang dò la tin tức. Chính phủ trái đất đang treo thưởng cho ai bắt được tên hacker đứng sau vụ điều khiển vệ tinh tạo ra các hình vẽ khổng lồ bí ẩn. Spike cho rằng săn hacker quá nhàm chán nên bỏ qua. Chỉ còn Jet và Faye tiếp tục điều tra. Từ những thông tin họ thu thập được, chúng ta biết thêm về bối cảnh của thế giới trong Cowboy Bebop. 50 năm trước, một vụ thảm họa có tên tai nạn cổng đã xảy ra. Đó chính là sự kiện cổng siêu không gian phát nổ từng được nhắc đến trong vụ đứa trẻ không thể lão hóa. Khí hậu bị thay đổi, kèm theo đó là các mảnh đá từ mặt trăng rơi xuống hành tinh, buộc cư dân trên trái đất đã phải di cư xuống lòng đất. Số còn lại thì di chuyển đến các hành tinh khác để sinh sống. Mạng không gian là công cụ để những người sống ở trái đất có thể kết nối với người khác trong vũ trụ. Những người sử dụng mạng không gian được gọi là các hacker. Sau khi hạ cánh xuống trái đất, họ định vị được vị trí của chiếc vệ tinh có vẻ là bị hack. Jet và Faye chia nhau ra hành động. Faye sẽ kiểm tra các cột anten có khả năng truyền đi tín hiệu, còn Jet đi tìm thông tin về tên hacker. Trong lúc điều tra, Jet thu thập được thông tin về một tay hacker thiên tài hay còn được gọi là Radical Edward. Nhưng trớ trêu thay là không ai có thể mô tả chính xác diện mạo người này. Trong khi đó, cậu bé hacker nghịch ngợm đã hack vào hệ thống tàu Bebop và biết họ đang truy tìm về chiếc vệ tinh vẽ lên mặt đất. Cậu tiếp tục xâm nhập vào hệ thống vệ tinh, tiếp cận được với trí tuệ nhân tạo điều khiển chiếc vệ tinh gây ra các hình vẽ. Tại đây, cậu nghe thấy giọng nói của nó. Cậu gọi nó là MPU. MPU cho biết nó vẽ để tái tạo lại những hình ảnh trước đây đã từng nhìn ngắm khi trái đất còn đang là một hành tinh xinh đẹp. Trò chuyện giữa chừng thì tín hiệu bất ngờ bị cảnh sát trái đất ngắt. Cậu bé liên hệ trực tiếp với Jet, Spike và Faye, tiết lộ cho họ rằng thủ phạm đứng sau những hình vẽ đó chỉ là con AI của một vệ tinh. Cả ba người kia cũng biết hóa ra Radical Edward chính là cậu bé hacker này. Edward đề nghị giúp họ bắt MPU nếu họ chịu giúp lại cậu một việc. Cả nhóm đồng ý. Spike tiếp cận vệ tinh bằng cách vô hiệu hóa hệ thống điều khiển để tránh bị phát hiện. Còn Faye hỗ trợ từ xa để đánh lạc hướng các vệ tinh tấn công. Nhờ kế hoạch của Edward, Spike thành công kết nối trực tiếp và tải MPU về. Tuy nhiên khi đến nhận thưởng, cả nhóm bị từ chối vì chỉ trao thưởng nếu đối tượng là một sinh vật sống thôi. MPU thì rõ là không phải, nên họ đành ngậm ngùi trắng tay ra về. Edward thấy họ sắp rời đi thì vẫy vẫy gọi lại. Faye hối cả đám chạy nhanh lên, nhưng Edward đã điều khiển Bebop quay lại. Hóa ra điều kiện của Edward trước đó là bọn họ phải cho cậu bé gia nhập hội người giẫm túi tàu Bebop. Faye tình hứa đại cho xong chuyện, nhưng hậu quả là bây giờ cả bọn lại thêm một miệng ăn nữa. Riêng với Spike thì tổng hợp cả ba thứ anh ghét nhất trên đời là trẻ con, thú cưng và tomboy lại đang tụ tập hết ở trên tàu.
Và một sự thật nữa lại được phanh phui. Edward hóa ra là một cô bé, chứ không phải là một cậu bé. Tiếp tục đến với phi vụ tiếp theo của đội. Lần này họ đã thành công săn được một tên tội phạm và đang trên đường đến Ganymede để giao nộp. Ganymede cũng là quê nhà của Jet. Ông vừa lái tàu vừa trầm ngâm nhìn vào một chiếc đồng hồ hỏng cầm trên tay. Trong tâm trí ông thoáng lướt qua hình ảnh của một người phụ nữ. Jet sau đó liên lạc với một người bạn cũ trong ngành cảnh sát. Họ ôn lại chuyện xưa, nhắc đến biệt danh hắc cầu một thời của Jet và cả người yêu cũ của ông là Alisa. Theo ông ta nói thì Alisa hiện tại đang làm ở một quán bar nhưng tình hình đang khá khó khăn. Ông quyết định ghé qua đó để gặp cô. Khi vừa bước vào quán, Jet đã gặp ngay một thanh niên, trông có vẻ khá đề phòng. Anh ta nói Alisa không có ở đây, nhưng cô đã bước từ trong phòng ra để chào Jet. Alisa cho biết cô sắp dọn đi cùng với người bạn trai hiện tại, Ryan. Anh ta chính là người mà Jet đã gặp khi nãy. Ông cho cô xem chiếc đồng hồ năm xưa, tâm sự dăm câu ba điều. Ông hỏi Alisa vì sao ngày ấy cô lại rời xa khỏi mình. Alisa nói đối với Jet, thời gian như thể đứng yên nên ông vẫn còn vương vấn. Nhưng cô thì khác, cô đã bước tiếp cùng với dòng chảy thời gian vì nó chẳng bao giờ ngừng lại. Rồi cô nói lời tạm biệt và rời đi cùng với Ryan. Cùng lúc đó, Spike nhận được thông tin Ryan đang bị truy nã vì từng nổ súng vào một tay cho vay nặng lãi để bảo vệ Alisa. Spike lên đường tìm Jet để báo tin. Khi biết chuyện, Jet bảo Spike rút lui vì đây là địa bàn cũ của ông khi còn làm cảnh sát. Chính ông sẽ tự giải quyết vụ này như cái cách hắc cầu khi xưa từng làm. Một khi đã cắn thì không buông. Jet tìm thấy Ryan và Alisa đang trốn chạy trên một chiếc thuyền và bắt đầu truy đuổi. Sau khi ép thuyền dừng lại, ông đối mặt với Alisa. Trong tình thế đó, cô buộc phải chĩa súng vào Jet để bảo vệ Ryan. Alisa cầu xin Jet tha cho cả hai. Jet cảnh báo nếu không đầu thú, họ sẽ sớm bị bắt và Alisa cũng sẽ bị xem là đồng phạm. Cuối cùng, Alisa thú nhận trong làn nước mắt. Lý do cô và Jet năm xưa không thể tiếp tục ở bên nhau là vì ông luôn kiểm soát mọi thứ theo một cách quá hoàn hảo. Ở bên Jet, Alisa chỉ như một đứa trẻ, chẳng cần phải lo âu bất cứ điều gì. Cô muốn sống và tự quyết định cuộc đời mình, dẫu cho đó có thể là sai lầm đi nữa. Cô rơi nước mắt và buông súng. Ryan định bỏ trốn, nhưng Jet nhanh chóng khống chế anh. Dù vậy, Jet vẫn thể hiện sự cảm thông với tình cảm của họ. Khi Ryan bị cảnh sát dẫn đi, ông còn căn dặn sau này hãy bảo vệ Alisa. Ông cũng động viên cô vì thời gian trôi rất nhanh thôi. Sau đó Jet rời đi và ném chiếc đồng hồ xuống sông, khép lại chương cũ của đời mình. Bây giờ nhân khẩu trên con tàu Bebop đã tăng lên 4 miệng người và 1 miệng chó. Cả nhóm đang rơi vào tình trạng đỗ nghèo khỉ. Trong khi Edward và Ayn đang ngủ, Jet và Faye cá cược với nhau, còn Spike thì dùng máy hàn để nướng thịt. Jet thua sạch vào tay Faye. Khi Spike bước vào với xiên thịt cháy khét, Jet chỉ còn độc chiếc quần lót. Bên trong con tàu, một sinh vật bí ẩn đang lặng lẽ di chuyển qua các đường ống thông gió. Jet trong lúc lên gác tìm chăn, phát hiện một cái tủ lạnh cũ và không nhớ rõ nó từ đâu ra. Cũng ngày lúc đó, ông bị cắn bởi thứ gì đó không rõ hình dạng. Khi nhóm chạy đến, Jet bảo ông bị cắn khi đứng gần cái tủ lạnh và thứ đã cắn ông không phải chuột vì vết cắn rất lạ. Spike nghĩ ngợi một lát rồi bảo anh không nhớ có tủ lạnh nào cả. Jet sau đó bắt đầu có triệu chứng sốt. Trên cổ có vết cắn xuất hiện một vết bầm màu tím. Spike cố gắng tìm nguyên nhân nhưng tất cả dữ liệu y khoa đều không nhận diện được loại độc này. Anh đối chiếu với các loại vi khuẩn, virus và chất độc khác nhau nhưng đều không trùng khớp. Edward đưa ra giả thuyết là do sinh vật ngoài hành tinh cắn nhưng bị Spike bắt bỏ. Trong lúc đó, sinh vật lạ đang bò trong hệ thống thông gió phía trên phòng tắm. Faye đang ngâm mình trong bồn tắm thì sinh vật rơi từ lỗ thông hơi xuống sàn. Cô bị nó tấn công và xuất hiện vết tím trên chân giống hệt Jet. Anh sau đó cũng trở thành nạn nhân. Spike quyết định tự mình đi tìm sinh vật. Trong lúc truy đuổi, Spike nhận ra một thứ mùi rất quen thuộc. Anh chợt nhớ đến cái tủ lạnh mà Jet từng nói khi ông bị cắn. Một năm trước, anh từng cất một con tôm hùm đá hiếm từ Ganymede trong tủ lạnh ở gác xếp để không ai ăn mất, nhưng rồi quên bẵng đi. Anh leo lại lên gác tìm cái tủ lạnh. Khi mở ra, anh kinh hãi tột độ trước cái hệ sinh thái mốc meo nhấp nhúa bên trong. Anh bèn đẩy tủ lạnh về phía cửa thoát khí tống cái thứ của nợ đó đi. Ngay trước khi mở cửa, sinh vật bất ngờ lao ra cắn vào tay anh. May mắn là Spike vẫn đẩy được cái tủ lạnh ra ngoài không gian. Còn về sinh vật bí ẩn kia thì cuối cùng nó đã trở thành thức ăn của Edward. Bài học rút ra ở đây là đừng để thứ gì trong tủ lạnh quá lâu trước khi bọn chúng hóa kiếp và có thể làm gỏi bạn luôn đấy. Câu chuyện lại tiếp tục rẽ hướng, mang chúng ta đến với một vùng đất xa xôi. Laughing Bull và con trai ông đang chứng kiến một ngôi sao băng rơi xuống bầu trời. Bull giải thích đó là giọt nước mắt của một chiến binh đã kết thúc trận chiến của mình trên hành tinh này.
Đó là một linh hồn đáng thương, không có niềm tin vào đấng tối cao. Ở một khung cảnh khác, tại tàu bay của tổ chức Rồng Đỏ, Vicious gặp các thành viên trong hội đồng, hay còn gọi là Van. Hội đồng nhận được một đề xuất về việc buôn bán Red Eye trên Callisto, một trong các mặt trăng của sao Mộc. Họ tỏ ra hoài nghi thắc mắc vì sao người kia lại tin tưởng vào Vicious để chỉ đích danh hắn làm đối tác giao dịch. Vicious giải thích rằng kẻ đó từng là đồng đội cũ trong cuộc chiến trên Titan. Hội đồng đưa ra những lời lẽ ngầm đe dọa rằng nếu chống lại họ thì đều sẽ bị trừng phạt. Vicious khẳng định mình không phản bội cũng như không giết Mao. Một trong 3 người trong hội đồng là Wang Long bất ngờ đồng ý với Vicious và yêu cầu Lin đi theo anh ta. Khi hai người rời đi, Vicious nói với Lin rằng để sống sót, có lúc Lin sẽ phải phản bội mình, nhưng Lin hứa sẽ luôn trung thành tuyệt đối. Trên tàu Bebop, Faye Valentine đã bỏ trốn. Khi Edward truy tìm dấu vết của Faye, cô bé tình cờ phát hiện tín hiệu của một người mang mật danh Julia, phát ra từ một quán bar tên Blue Crown ở Callisto. Vừa nghe thấy cái tên này, Spike ngay lập tức lên đường điều tra, bất chấp lời can ngăn từ Jet. Spike thăm dò thông tin về Julia và được chỉ dẫn tới một cái tên khác là Grant. Có người từng thấy Grant đi chung với một cô gái. Sau đó khi đi tìm người tên Grant, Spike bị một băng nhóm bám theo. Bọn chúng tưởng nhầm Spike là Vicious. Lũ này biết được sắp tới Grant sẽ bán Red Eye cho Vicious nên mới định tập kích để cuỗm tiền. Chỉ xui là đụng ngay trúng Spike chứ không phải là Vicious. Anh đánh bại bọn chúng và tra hỏi về vụ giao dịch này. Hóa ra Julia chẳng hề liên quan gì cả, chỉ là cái tên của cô bị lợi dụng mà thôi. Jet sau đó cũng đáp xuống Callisto để đi tìm Faye. Tình cờ ông thấy được thông tin truy nã của một kẻ tên Grant. Hắn đã vượt ngục quân đội 3 năm về trước. Thời hạn truy nã thì sắp hết nên số tiền thưởng sẽ được nhân đôi. Jet thấy quả hơi định báo lại cho Spike, nhưng lúc nãy mới cãi nhau một trận xong nên còn đang dỗi. Jet lại thôi không gọi nữa. Còn Faye khi đang ở quán Blue Crown, cô đã gặp Grant. Anh ta chủ động bắt chuyện với cô. Faye sau đó bị một nhóm người tấn công trên đường nhưng được Grant cứu và đưa về căn hộ. Grant hỏi vì sao Faye lại đến đây. Cô trả lời rằng mình chẳng cần đồng đội và dù ở đâu cô cũng sẽ lại cô đơn thôi. Thay vì ở với người khác mà vẫn thấy cô đơn thì sống một mình và tận hưởng sự cô đơn sẽ tốt hơn. Grant hiểu được mặc cảm của Faye. Anh chỉ ra rằng thực ra cô chỉ đang sợ rằng sẽ đánh mất họ mà thôi. Chính vì thế nên cô mới quyết định rời xa họ trước khi nỗi cô đơn một lần nữa ập đến. Sau đó Grant vào phòng tắm. Dạo quanh căn phòng của Grant, Faye vô tình nhìn thấy một bức ảnh khi Grant còn đang phục vụ cho quân đội tại một trận chiến nào đó. Kế bên anh là một người đàn ông mà cô thấy rất quen. Đúng lúc đó, điện thoại reo lên và cô nghe thấy một tin nhắn thoại. Cô nhận ra đó là giọng của Vicious. Anh ta gửi tin nhắn hẹn gặp mặt Grant. Vicious vừa gửi tin nhắn xong thì Spike cũng tìm thấy hắn. Anh giơ tay chào Lin. Hai người chuẩn bị chiến đấu thì Lin bất ngờ đứng chắn giữa hai người. Dù Spike yêu cầu tránh ra, Lin vẫn nổ súng bắn anh. Vicious và Lin bỏ đi để mặc Spike ngã gục phía sau. Còn Faye lúc này đã nghi ngờ về thân phận của Grant. Cô cầm súng xông vào phòng tắm, hòng ra tay trước nếu Grant định hại mình. Tuy nhiên, khi vừa nhìn thấy cơ thể của Grant, Faye vô cùng sửng sốt. Đó là một cơ thể lưỡng tính, pha trộn giữa cả nam và nữ. Grant vẫn bình thản. Anh kể cho cô nghe về quá khứ thời chiến của mình cùng Vicious trong cuộc chiến ở Titan. Trong một chiến hào, Grant bắt gặp Vicious đang lặng lẽ nghe nhạc phát ra từ một chiếc hộp nhạc. Trong vô thức, Vicious đã gọi tên Julia. Sau khi Grant hỏi sau này liệu anh có thể chơi bài đó bằng saxophone không, Vicious đã đưa hộp nhạc đó cho anh. Sau chiến tranh, Grant bị bắt giam với cáo buộc là gián điệp do chính Vicious làm chứng. Quá sốc và tuyệt vọng, anh dần mất trí rồi trở thành kẻ nghiện ngập. Do một vài tác dụng phụ khiến cơ thể anh mất đi cân bằng nội tiết tố nên mới thành ra như vậy. Giờ đây, Grant chỉ muốn gặp Vicious để biết sự thật. Liệu Vicious có thực sự phản bội anh không? Faye cảnh báo Vicious sẽ giết anh, nhưng Grant không sợ chết. Điều đó khiến Faye tức giận. Nói anh ích kỷ khi lôi một người xa lạ về chỉ để vơi bớt nỗi cô đơn, sau đó lại bỏ đi và chết một mình. Cô nổ súng, nhưng Grant nhanh chóng tước súng và còng tay cô lại. Jet thì vẫn đi tìm Faye. Ông bước vào một quán bar và cho người pha chế xem ảnh Faye. Người này xác nhận Faye đã đến quán tối qua và nói rằng cô gợi nhớ đến một người phụ nữ tên Julia. Cô ấy từng đến và ngồi đúng chỗ đó cách đây 2 năm, trước khi lại đột ngột biến mất. Cuối cùng, ông lần ra được căn hộ của Grant, nơi Faye đang bị còng tay. Spike lúc này đang bất tỉnh, nhưng ký ức trong anh hiện về. Những hình ảnh lần lượt lướt qua, một bông hồng đỏ trong trời mưa tầm tã, cô gái tóc vàng hay chính là Julia ngồi bên khung cửa sổ. Vicious nằm trên giường cùng Julia. Anh nhìn thấy mình đang nằm trên bàn phẫu thuật.
Giọng nói của Vicious và Julia đan xen lẫn lộn. Trong đoạn hồi tưởng, Spike nói về ý định rời khỏi tổ chức và bảo Julia hãy cùng anh bỏ trốn. Nhưng đoạn ký ức đó đã bị ngắt ngang bởi một câu hỏi mà Vicious hỏi Julia rằng có phải cô định phản bội hắn. Julia thì cảnh báo Spike rằng họ sẽ giết anh. Một lần nữa, chúng ta bắt gặp hình ảnh Spike điên cuồng xả đạn bằng khẩu súng giấu trong bó hoa. Ký ức dần xích lại gần thực tại hơn. Spike thấy Faye ngồi bên cạnh mình sau vụ đụng độ với Vicious gần đây. Anh choàng tỉnh dậy, phát hiện mình bị Lynn bắn thuốc mê. Anh tiếp tục lái tàu đi tìm kiếm Vicious. Jet gọi cho Spike, cung cấp cho anh thông tin về Grant, chính là người đã sử dụng cái tên Julia để giao dịch với Vicious. Lúc này, cuộc giao dịch bắt đầu. Grant cải trang thành phụ nữ đến điểm hẹn. Anh đưa Red Eye cho Lynn, đổi lại nhận được một vali. Khi Lynn và Vicious quay lưng bỏ đi, Grant tiết lộ thân phận, đá vali về phía Vicious rồi bắn nó phát nổ. Từ xa, Spike thấy ánh lửa và lao đến. Lynn bị thương nặng. Grant hỏi vì sao Vicious lại phản bội anh. Chiếc hộp nhạc năm xưa Vicious tặng cho Grant chứa một bộ phát tín hiệu. 2 năm trước khi Grant gặp được Julia, chính cô là người đã phát hiện ra điều đó ngay khi biết được đó là quà của Vicious. Trong lúc hỗn loạn, Grant nổ súng, Lynn lao ra đỡ đạn cho Vicious. Vicious bỏ mặc Lynn hấp hối, mang theo Red Eye rút lui. Spike bay đến và cùng với Grant nã đạn vào tàu của hắn. Một trận hỗn chiến trên không xảy ra. Cuối cùng Vicious bắn trúng tên lửa vào tàu của Grant. Nhưng ngay lúc đó, hắn nghe thấy bản nhạc quen thuộc vang lên. Hóa ra Grant đã giấu chiếc hộp nhạc trong túi đựng Red Eye. Khi bản nhạc kết thúc, nó phát nổ. May cho hắn là vẫn kịp bay về con tàu của Rồng Đỏ. Spike hạ cánh xuống cạnh con tàu vỡ của Grant và hỏi anh Julia đang ở đâu. Nhưng Grant lúc này đã cận kề cửa tử. Theo nguyện vọng cuối cùng của Grant, Spike đặt anh trở lại vào tàu và kéo anh về phía mặt trăng Titan. Grant ra đi trong con tàu của mình, trong khi nó vẫn hướng về Titan. Cuối cùng trong sa mạc, Laughing Bull và con trai nhìn lên bầu trời, thấy một ngôi sao băng. Bull nói đó không phải là sao băng, mà là giọt lệ của một chiến binh đã hoàn thành sứ mệnh trên trái đất, nhưng không tìm được đường về cõi linh thiêng, là kết thúc của một sinh mệnh đầy bi thương. Tàu Bebop lại tiếp tục lên đường, bắt đầu với một phi vụ mới. Spike, Faye và Jet đã bắt được 20 tên tội phạm trong vụ cướp tại cổng dịch chuyển Astral Gate. Nhưng họ vẫn sẽ không được nhận tiền thưởng nếu không tóm được kẻ chủ mưu, là người thật sự nắm giữ toàn bộ số tiền bị cướp. Cả ba đều tìm thấy cùng một manh mối, đó là một quân cờ vua trong túi của từng tên tội phạm. Theo thông tin từ Jet, các vụ cướp đều diễn ra theo cách thức giống nhau. Các thiết bị hack được lắp vào trạm thu phí tại cổng dịch chuyển, rồi tự động trộm tiền từ tàu vũ trụ đi qua và chuyển tới một ngân hàng ở Europa qua một hệ thống không thể lần ra dấu vết. Mỗi tội phạm đều không có điểm chung, như thể đều hành động độc lập. Faye thì bảo rằng tên cướp mà cô bắt được chỉ làm theo như hướng dẫn mà hắn nhận được thôi. Theo hướng dẫn đó thì hắn đã truy cập vào một phần mềm hỗ trợ phạm tội mới, nhưng họ cũng chẳng lùng ra được địa chỉ gửi là từ đâu. Spike thì nói rằng các thiết bị hack đó được thiết kế bởi một người biết rất rõ về hệ thống cổng dịch chuyển. Vì thế nên kẻ chủ mưu phải là một người có quan hệ mật thiết với tập đoàn quản lý cổng. Anh nghi ngờ rằng họ biết chuyện gì đó nhưng cố tình che giấu. Khi ba người đang trò chuyện, Edward nghịch ngợm gì đó và bị điện giật, nhưng may mắn là không sao. Cô bé mở bàn cờ điện tử ra và xin quân vua của Jet. Quân cờ đó là một thẻ nhớ dùng để chơi cờ vua trên một hệ thống ảo. Dùng quân cờ đó thì có thể kết nối với hệ thống để chơi cờ. Ở một nơi nào đó, một ông cụ bí ẩn nhận được tín hiệu kích hoạt ván cờ từ Edward. Một quân cờ đã được cô bé di chuyển. Jet bảo Edward cứ tiếp tục chơi đi, còn mình thì đến trụ sở tập đoàn quản lý cổng để đối chất. Ông gặp Jonathan, một thợ săn tiền thưởng khác, cũng đang truy lùng kẻ đứng đầu lũ cướp. Sau khi gài máy nghe lén trong văn phòng của họ, Jet biết được cái tên Chessmaster Hex chính là kẻ chủ mưu. Hex từng là thiên tài lập trình, người thiết kế hệ thống điều khiển trung tâm cho toàn bộ cổng dịch chuyển. Tuy nhiên sau đó ông phản đối việc triển khai hàng loạt vì phát hiện lỗi thiết kế và bị sa thải. Hex đã mất tích suốt 50 năm. Edward cho biết người đang chơi cờ với cô chính là Chessmaster Hex. Nhờ vào kết nối qua ván cờ, nhóm Bebop truy tìm được vị trí của Hex tại một bãi phế liệu khổng lồ, nơi cư trú của một cộng đồng sống ngoài lề xã hội. Jonathan cũng bám theo họ, bảo rằng đó phải là con mồi của mình vì Hex đã cướp một mớ tiền từ hắn. Tuy nhiên khi đến nơi, họ nhận ra rằng Hex giờ đây chỉ là một ông lão lầm cầm, mất trí nhớ, không còn nhận thức gì về những gì đã làm. Quá cọc và bất lực, Jonathan bắn phá để đòi tiền đã mất, nhưng Hex chỉ nhắc hãy trật tự để ông chơi nốt ván cờ. Quay lại tập đoàn Gate, Jet thuật lại toàn bộ sự việc. Trước đây, Hex đã từng lên kế hoạch trả thù tập đoàn, lợi dụng lỗi từ thiết kế của mình
Ông ta đã sắp xếp để kế hoạch tự kích hoạt vào 50 năm sau, tại thời điểm các chương trình quản lý cổng dịch chuyển tự động cập nhật. Ngay cả việc cho những tên cướp mang theo quân cờ cũng là để ngụ ý rằng ông ta là kẻ chủ mưu. Nhưng 50 năm quá dài, Hex đã lầm cầm và quên sạch hết mọi chuyện. Jet đưa ra thỏa thuận sẽ giữ kín chuyện về các lỗi trong hệ thống cổng dịch chuyển nếu họ hủy truy nã và để ông sống yên ổn. Giờ đây, ông chỉ còn là một ông cụ yêu thích chơi cờ vua mà thôi. Edward chơi cờ với ông trong suốt mấy ngày liền. Một tuần sau cô bé cũng thua cuộc. Hex khẽ nhắm mắt lại, ra đi trong yên bình, như thể đã chờ đợi cả chục năm chỉ để được chơi nốt ván cờ cuối cùng ấy. Tiếp tục đến với một câu chuyện khác. Jet và Ed lấy cá ra ăn nhưng phát hiện chúng đã bị đông cứng thành đá từ đời nào. Ăn vào chỉ có isekai. Nghèo quá rồi nên Jet quyết định săn một tên lừa đảo chuyên quyến rũ rồi lừa tiền phụ nữ. Faye thì vẫn nằm ườn người ra. Cô bất đắc dĩ phải dẫn Ain đi giải quyết nỗi buồn. Nhìn con chó cô nói nó làm cô nhớ đến một người tên là Whitney Hages Matsumoto. Rồi nhân tiện, Faye kể cho nó nghe về quá khứ của mình. 3 năm trước, Faye tỉnh lại sau khi được đưa ra khỏi buồng ngủ đông. Cô hoàn toàn không nhớ được chuyện gì đã xảy ra và mình là ai. Một bác sĩ tên Bacchus xác nhận rằng cô bị mất trí nhớ sau một tai nạn, nhưng ông ta vẫn thông báo cho Faye chi phí điều trị mà cô phải chi trả. Tổng số tiền lên đến hơn 300 triệu ô long. Một thời gian sau, Faye gặp một luật sư tên Whitney Hages Matsumoto. Anh cho biết mình đã nghiên cứu hồ sơ của cô. Faye từng gặp tai nạn vào khoảng 50 năm trước khi mới 20 tuổi và đã bị đưa vào ngủ đông. Anh ta bảo sẽ giúp cô làm lại cuộc đời. Faye dần tin tưởng và có cảm tình với Whitney khi được anh chăm sóc. Nhưng trong một lần cả hai bị công ty đòi nợ của Whitney truy đuổi, anh ta dặn cô chạy trước để anh xử lý. Khi Faye quay lại nhìn, cô thấy một vụ nổ lớn. Whitney dường như đã thiệt mạng. Sau đó Faye được thông báo rằng Whitney đã để lại toàn bộ tài sản cho cô. Nhưng khi nhận tài sản, cô giận dữ phát hiện ra đó chỉ là hàng loạt khoản nợ khổng lồ. Trở về hiện tại, Spike vô tình nghe được câu chuyện của cô và bình phẩm rằng nó lê thể quá. Bất ngờ hơn, Jet đã mang về tên tội phạm lừa đảo. Đó lại chính là Whitney. Anh ta giờ đã béo ú, giả nua. Faye yêu cầu được nói chuyện riêng với anh ta. Whitney nói tên bác sĩ kia đã từng bảo vệ anh và vì thế anh buộc phải làm theo yêu cầu của hắn. Giờ đây anh có vẻ hối lỗi. Jet và Spike gọi cho cảnh sát đến để tiếp nhận phạm nhân, nhưng Faye quyết định bắt Whitney đi theo cùng mình để tra hỏi cho ra sự thật. Rốt cuộc thì quá khứ của cô là gì? Nhưng thực ra anh ta cũng chẳng hề biết. Hóa ra vẻ hối lỗi nãy giờ chỉ là xạo sự để đánh vào lòng thương cảm của Faye. Một giọng nói bỗng dưng truyền đến từ hệ thống liên lạc. Đó là bác sĩ Bacchus cùng với y tá của ông. Bacchus tiết lộ rằng ông chính là người đặt cho cô cái tên Valentine. Còn quá khứ thực sự của cô thì ông cũng không biết, vì toàn bộ dữ liệu đã mất sau thảm họa cổng siêu không gian phát nổ rồi. Ngay lúc đó, cảnh sát đến nơi. Bacchus và Manley lập tức tháo chạy, bỏ mặc Whitney lại. Anh ta hốt hoảng gọi tay bác sĩ kia là chú. Có lẽ bọn họ từng cộng tác với nhau để lừa những người như Faye. Đến nước này rồi thì chả còn gì luyến tiếc nữa cả. Faye quẳng tên lừa đảo cho cảnh sát, nhưng rốt cuộc thì cô vẫn băn khoăn về quá khứ của mình. Spike bảo rằng bận tâm những điều đó làm gì. Dù quá khứ có thế nào đi chăng nữa thì cô vẫn còn có tương lai cơ mà. Chuyển sang bối cảnh trên một tàu vận chuyển tù nhân tới sao Diêm Vương. Tên tội phạm nguy hiểm Uday Taksim đã tháo còng giam giữ hắn và tàn sát toàn bộ lính gác. Hắn cùng những tên tù nhân khác chiếm quyền kiểm soát con tàu. Khi một tù nhân khác cố gắng chống đối, Uday lạnh lùng cắt cổ hắn, khiến mọi người kinh hãi. Lúc này một tù nhân khác nhận ra Uday từng là sát thủ của một tổ chức. Quay trở lại con tàu Bebop bất ổn, Faye cằn nhằn bảo Jet sửa cái vòi hoa sen bị hỏng trong khi ông đang chăm sóc bonsai. Bỗng Jet nhận được một cuộc gọi đến. Faye nghe máy, người gọi đến là Phát. Nghe đến cái tên đó khiến Jet sững người, đến mức điếu thuốc cháy hết trong bàn tay ra mà không hề hay biết. Faye hỏi anh có cảm thấy gì không vậy, rồi bảo anh nên đi sửa cánh tay đó đi, nhưng Jet cọc. Tay tôi có quyền, đừng ai bảo phải làm gì. Phát hẹn gặp lại Jet tại một bến đỗ. Ông vốn từng là cộng sự của Jet trong lực lượng cảnh sát ISSP. Phát thông báo Uday đang trên con tàu vận chuyển vừa trốn thoát qua cổng không gian Ganymede. Ban đầu Jet không muốn dính vào, mặc cho Phát nhắc ông về lý do bị mất cánh tay. 7 năm trước, khi cả hai người đang tách nhau ra để vây bắt Uday, Jet đã bị dính bẫy và ăn một phát đạn bay luôn cánh tay. Dường như bị thôi thúc bởi quá khứ, cuối cùng Jet cũng chấp nhận cùng Phát truy bắt Uday. Trước khi rời đi, Jet dặn Edward tưới bonsai nếu anh không quay lại như thể một lời từ biệt. Trên tàu vận chuyển tù nhân, các phạm nhân bàn về kế hoạch trốn thoát. Uday giả làm người lái tàu, liên lạc với cảnh sát và thông báo rằng bọn cướp tàu sẽ thả con tin trên một con tàu.
Nhưng khi con tàu đó đến gần tàu của ISSP, nó phát nổ. Ngay sau đó, tháp pháo của tàu tù hai hỏa tiêu diệt nốt những con tàu khác của đội cảnh sát. Phát và Jet đang di chuyển đến vị trí cuối cùng của con tàu của Uday được phát hiện. Jet suy đoán Uday sẽ quay lại băng đảng European Syndicate, nơi hắn trước đây từng hoạt động với vai trò là sát thủ. Uday đã liên lạc với European Syndicate nhưng bị từ chối, không cho hắn quay lại nữa. Jet và Phát chuẩn bị hành động. Khi nhóm tù nhân phát hiện nguồn nhiệt lạ phát ra từ tàu của Jet và Phát, trận chiến nổ ra. Jet đột nhập được vào tàu và đối mặt trực tiếp với Uday. Trong khi đó Phát cũng đã thành công đến được buồng lái. Phát lấy ở đó một viên đạn rồi nạp lại khẩu súng lục của mình. Jet và Uday lao vào đánh tay đôi. Tại đây, Uday đã cho Jet biết về sự thật vụ việc năm xưa. Vụ đột kích đó thực ra là một cái bẫy để loại bỏ Jet vì anh là mối đe dọa với tổ chức. Chính Phát là người nhận tiền từ Syndicate và bóp cò bắn vào tay của Jet. Vừa nói xong thì hắn bị Phát bắn chết tức thì. Phát thừa nhận tất cả và thậm chí còn chĩa súng vào Jet. Trong khoảnh khắc sinh tử, Jet vẫn kịp chộp lấy một khẩu súng dưới đất và bắn Phát. Ông ta gục xuống, thều thào xin một điếu thuốc. Jet kiểm tra khẩu súng của Phát. Trong ổ đạn chỉ có một vỏ đạn duy nhất, chính là của viên đạn dùng để bắn Uday. Sau đó lực lượng tiếp viện của ISSP bao vây con tàu. Jet đặt khẩu súng vào tay Phát và lặng lẽ rời đi, lê bước trên hành lang u tối. Tiếp tục cuộc hành trình của những con người khốn khổ trên tàu Bebop, họ lại đang rơi vào tình trạng viêm màng túi. Cả nhóm đói dã họng và chẳng biết làm gì ngoài ngồi truy xem kẻ nào đã chén nốt khẩu phần dự trữ còn lại của team. Đúng lúc đó, một chiếc phi thuyền va vào Bebop. Cú va chạm làm tàu lệch khỏi quỹ đạo và rơi xuống bề mặt của một hành tinh. May mắn cả nhóm đều an toàn. Jet và Spike bắt đầu sửa tàu, còn Faye thì bị Tào Tháo rượt. Hóa ra cô là thủ phạm đã ăn hết hộp lương thực dự trữ, mà Sukana là cái hộp đó đã hết hạn hơn 1 năm rồi. Edward thì được giao nhiệm vụ ra ngoài tìm thức ăn. Cô bé cùng Ayn đi lang thang qua sa mạc, chỉ gặp toàn xương rồng và cát. Khi gần như bỏ cuộc, họ nhìn thấy lại chiếc phi thuyền từng đâm vào Bebop và liền đuổi theo. Khi mất dấu, cô bé nhìn quanh và phát hiện ra một chiếc xe tải chở dưa hấu. Edward nài nỉ người tài xế cho mình vài quả, nhưng bị từ chối vì không có tiền trả. Đúng lúc đó một người phụ nữ sang chảnh xuất hiện và mua vài quả dưa. Cô còn nhờ tài xế bảo lại nếu nhìn thấy người trong bức ảnh cô đưa. Đó là một tên cao to đen hôi có vẻ bặm trợn. Edward vô tình nhìn thấy được bức ảnh trước khi cùng với Ayn lén leo lên cốp xe của cô. Người phụ nữ lái xe đến một thị trấn thì bị cảnh sát giữ lại kiểm tra xe. Bọn họ đang truy tìm một người tên Domino Walker. Người phụ nữ nói rằng đó cũng là người mà cô tìm. Khi cảnh sát mở cốp xe ra, họ thấy Edward và Ayn nằm trong. Nhân lúc cảnh sát đang chất vấn người phụ nữ, cả hai nhanh chóng chuồn đi. Edward đến một thị trấn và chạm trán Domino Walker. Cô bé lao tới tính giành miếng sandwich trên tay hắn nhưng không kịp. Lúc này một người đàn ông tên Shaft ở đâu thỏi ra, buộc tội Domino bán nấm khiến anh trai mình ăn vào hẹo. Domino chối bỏ và bỏ chạy. Trong lúc chạy, hắn đánh rơi vài cây nấm. Ayn ăn một cây rồi tự dưng nó nhảy lên tưng tưng không kiểm soát. Nhận thấy nấm này có gì đó sai sai, Edward mang chúng về tàu để thử nghiệm trên cả nhóm. Kết quả, mọi người đều rơi vào ảo giác. Faye nhìn vào cái bồn cầu nhưng lại tưởng mình bị ngập trong nước và bơi cùng cá. Spike bước lên bậc thang nhưng có cảm tưởng nó kéo dài vô tận, dẫn anh lên thiên đường. Thậm chí còn nói chuyện với cả một con ếch. Jet thì vừa cắt tỉa vừa đàm đạo với mấy cây bonsai của mình. Sau khi thấy tình trạng phê như chơi đồ của cả ba người, Edward nghe tin và biết được hóa ra Domino là đối tượng truy nã. Cô bé quyết định cùng anh truy đuổi hắn. Trên đường còn gặp lại cả người phụ nữ và tay Shaft, nhưng cả hai nhanh chóng bị cắt đuôi. Edward đuổi theo và dồn Domino đến tận một con tàu nơi hắn đang trồng nấm. Domino van xin Edward thả mình đi và đề nghị đưa cho cô bé mấy cây nấm. Hắn bảo nấm đó còn giá trị hơn cả tiền thưởng bắt hắn. Edward đồng ý và vác túi nấm về tàu. Còn ba người kia sau khi giã đồ tỉnh dậy thì ngạc nhiên khi thấy Edward mang về một bao nấm. Cả đám định biển thủ đem bán lấy tiền thì một sĩ quan cảnh sát ghé qua hỏi thông tin về tay buôn nấm lậu Domino. Hắn thấy cái túi nấm, anh ta kiểm tra nhưng sau đó xác nhận chỉ là nấm bình thường. Thôi thì dù không kiếm được tiền nhưng ít ra họ vẫn có cái ăn, cho đến khi phát ngán với món nấm. Dù nghèo đói là vậy, nhưng cái nết ham cờ bạc của Faye thì chẳng thể nào bỏ được. Một ngày nọ, Faye trở về tàu Bebop sau một ngày làm kinh tế đỏ đen thì thấy một bưu kiện lạ được giao cho mình. Gói hàng không ghi tên người gửi, vì lúc giao đến Faye đi vắng nên Jet đã phải trả phí thu hộ. Không biết chuyện, Faye tỏ ra lo lắng, nghi ngờ là của chủ nợ hoặc kẻ thù cũ gửi đến nên chạy biến đi mất. Ở lại với gói hàng, Spike mở nó ra. Bên trong là một cuộn băng cũ kỹ, nhưng họ không biết thứ đó là gì.
Edward tìm hiểu và phát hiện người gửi là một tu viện nữ phi lợi nhuận ở Europa. Hơn nữa, món hàng đó từng được vận chuyển qua rất nhiều nơi trong Thái Dương hệ, nhưng do mọi dữ liệu trước năm 2022 đã bị mất sau vụ thảm họa công, nên họ cũng chẳng biết thêm được gì. Jet đưa cuộn băng đến một cửa hàng đồ cổ để kiểm tra. Chủ tiệm nhận ra đây là một cuộn băng beta được sử dụng vào thế kỷ 20 để lưu trữ video. Anh ta cho phát thử cuộn băng. Đoạn video mở ra hình ảnh một thị trấn ven cảng xinh đẹp với một cô gái trẻ đang đứng nhìn ra biển. Ngay khúc cô gái quay lại chuẩn bị nói gì đó thì đột nhiên máy phát gặp trục trặc. Spike đạp vào cái máy theo cách phụ huynh châu Á vẫn dùng để sửa đồ điện tử, nhưng thế nào lại phá hỏng nó luôn. Quay lại tàu, Edward tìm ra một bảo tàng điện tử cũ trên trái đất, có thể còn giữ loại đầu phát này. Jet và Spike lên đường tìm kiếm. Họ vác về một cái đầu phát và một cái tivi. Tuy nhiên khi về đến Bebop, họ phát hiện đầu phát đó không tương thích với cuộn băng. Hóa ra họ đã lấy nhầm đầu VHS nên không thể đọc được băng beta. Hai ông thần nghe vậy chán nản bỏ cuộc. Đúng lúc đó một bưu kiện nữa đến. Jet định không nhận, nhưng Spike vẫn mở ra, báo hai ông lại phải trả tiền. Lần này là một đầu phát beta đúng loại. Còn Faye hết đua ngựa đến đua chó, đua cái gì cũng thua nên quay về. Ở nhà, Jet và Spike đã bắp nước sẵn sàng xem phim. Jet bảo nếu Faye muốn xem thì trả phí thu hộ đi. Faye ngoảnh mông bỏ đi, nhưng sau đó vẫn đứng ở một góc tàu xem lén. Cuộn băng hóa ra là một thông điệp thời gian. Mở đầu khung cảnh là một cảng biển với tượng đầu sư tử. Có vẻ trước đây chủ nhân cuộn băng từng sống ở Singapore. Cô gái xuất hiện trong video không ai khác chính là Faye của quá khứ, với những lời chúc đầy cảm xúc, thơ mộng và hy vọng gửi đến tôi của sau này. Cô đã ghi lại cuộn băng đó để gửi cho bản thân trong tương lai. Đáng buồn thay, Faye hiện tại không còn chút ký ức nào về quá khứ tươi đẹp đó. Khi nghe lại những lời ấm áp từ chính mình ngày xưa, cô chỉ có thể rơi lệ vì một nỗi cô đơn không thể gọi tên. Chúng ta đến với một câu chuyện khác. Trong lúc Jet và Faye thực hiện nhiệm vụ truy bắt một nhóm cướp không gian, thì Spike đang trên đường đưa chiếc tàu bay Swordfish của mình đi bảo dưỡng. Tuy nhiên, tàu lại gặp trục trặc giữa đường. Spike gặp được người đến hỗ trợ, nhưng không phải Duhan như anh mong đợi, mà là Miles, trợ lý của Duhan. Miles cho chiếc Swordfish lên xe tải đưa về xưởng của Duhan. Ông là một người thợ cơ khí lành nghề, cũng chính là cha đẻ của chiếc Swordfish mà Spike đang lái. Khi đến nơi, Spike thấy Duhan đang loay hoay sửa chữa thứ gì đó. Anh hỏi Miles rằng đến bây giờ Duhan vẫn còn tiếp tục với thứ đó à? Miles xác nhận, còn nhận xét thêm là cũng vô vọng thôi, vì nó không còn tương thích với hệ thống Mono nữa. Mono là tên gọi của một thiết bị định vị không gian. Duhan lập tức bắt tay vào kiểm tra Swordfish. Ông ra lệnh cho Miles tìm kiếm những linh kiện hiếm hoi mà nó cần. Trong lúc chở linh kiện, Spike và Duhan trò chuyện đôi chút. Duhan bảo Spike mà cứ liều lĩnh như vậy thì có ngày cô ấy sẽ bỏ cậu mà đi đấy. Cô ấy ở đây ám chỉ chiếc Swordfish. Spike chỉ cười, nói mình không phải là một tay lái dịu dàng. Trong khi đó, Jet và Faye gặp rắc rối khi đụng độ với bọn cướp. Cả tàu bay của Faye và Bebop đều bị nhiễm virus và mất quyền điều khiển. Họ báo cho Spike cho biết chiếc tàu của nhóm cướp có biểu tượng chim cánh cụt màu tím. Biểu tượng đó trùng khớp với logo trên chiếc tàu vận hàng vừa giao linh kiện đến cho Duhan. Spike hiểu ra rằng bọn cướp đã ngụy trang thành một chiếc tàu chở hàng để dễ bề hành động. Vốn Spike không định nhúng tay vào, nhưng Jet lại lấy hóa đơn sửa chữa của anh ra để khè. Jet đề ra kế hoạch phản công. Ông dặn rằng nếu bọn cướp định đánh virus vào tàu thì hãy tắt hệ thống Mono đi. Thay vào đó họ sẽ sử dụng tần số từ một vệ tinh viễn thông đời cũ. Spike và Faye đang lần theo dấu vết bọn cướp thì phát hiện có đến 2 chiếc tàu bay giống hệt nhau, đều có biểu tượng chim cánh cụt màu tím. Họ chia nhau ra. Faye đuổi theo một chiếc nhưng phát hiện đó là tàu hàng thật. Còn Spike đụng trúng nhóm cướp và truy đuổi chúng hướng về trái đất. Trong lúc làm mồi nhử, tàu của Spike bị dính virus và anh buộc phải ngắt hệ thống Mono. Jet bắn móc kéo vào tàu cướp khiến nó mất khả năng di chuyển. Dù vậy, nó vẫn phát nổ. Spike che chắn cho tàu Bebop bằng chính thân tàu của mình. Mà Stinker nghe được cuộc liên lạc hỗn loạn của nhóm qua sóng radio. Cậu báo với Duhan. Nhận thấy tình hình nghiêm trọng, Duhan quyết định sử dụng dự án đặc biệt của mình, một con tàu tái chế từ tàu con thoi Columbia của NASA. Chính là thứ Duhan vẫn cặm cụi bấy lâu nay mà Miles cho là vô vọng. Duhan và Miles cất cánh hướng đến vị trí của Spike. Jet nhận ra cần vài tiếng nữa mới có thể tiếp cận được Spike để kéo Swordfish về Bebop. Nhưng chiếc tàu đã bắt đầu bốc cháy vì rơi vào tầng khí quyển của trái đất. Nhận ra mình đã hết nhiên liệu, Spike châm thuốc và dặn Jet rằng có rượu whisky sau tủ lạnh đấy. Ông lấy mà uống, giống hệt như một lời chăn chối. Đúng lúc đó, Duhan bất ngờ liên lạc qua radio, hỏi tọa độ và đòi chai whisky làm thủ lao. Dưới sự hướng dẫn của Duhan,
Spike cố gắng giữ vững tàu và thành công đưa nó vào khoang chứa của tàu Columbia. Nhưng ngay sau đó, tàu Columbia cũng gặp trục trặc khi hạ cánh. Bọn họ lâm vào tình thế rơi tự do xuống trái đất và sắp bốc cháy tới nơi. Thấy vậy, Spike chỉ cười. Anh ngả người ra sau và nói một câu thoại nổi tiếng: kệ, cái gì đến, nó đến. Sau này, trong phòng làm việc của Doohan xuất hiện một bức ảnh. Trong bức ảnh đó, Spike, Doohan và Miles đang đứng trước con tàu Columbia vỡ nát. Bằng một cách thần kỳ nào đó trong sự vụ ấy, họ vẫn có thể đáp xuống trái đất an toàn. Biệt đội Bebop lại tiếp tục đối mặt với một kẻ thù khác. Trong màn đêm, một nhân vật bí ẩn xuất hiện. Hắn ta tròn quay và mặc bộ trang phục nom giống một chú hề. Kẻ đó ra tay sát hại một người chỉ trong chớp mắt. Cùng lúc đó, Spike vừa rời khỏi một quán bia và vô tình lọt vào tầm ngắm của tên sát nhân. Hắn lập tức tấn công anh bằng cây gậy bắn ra đạn. Spike nhanh chóng đáp trả. Tuy nhiên những viên đạn của anh dường như bị chặn lại bởi một trường lực vô hình bao quanh kẻ lạ mặt. Hai người sau đó lao vào trận cận chiến, nhưng Spike bị áp đảo hoàn toàn. May mắn thay, một con mèo xuất hiện khiến kẻ địch phân tâm trong giây lát, giúp Spike tận dụng thời cơ cho nổ một bình ga gần đó để thoát thân. Tuy nhiên tên sát nhân vẫn sống sót và tiếp tục tấn công, khiến anh bị thương nặng và rơi xuống sông. Ngày hôm sau, Jet gặp một người quen trong ISSP để tìm hiểu về tên sát nhân. Hắn có biệt danh là Piero Điên, tên thật là Thong Pu. Nạn nhân bị hắn giết trước khi chạm mặt với Spike là một quan chức cấp cao của ISSP. Trước đó đã có 6 người bị hắn giết, nhưng ISSP lại không muốn để thông tin này lộ ra ngoài. Người ta bảo rằng chưa ai từng nhìn thấy hắn mà còn sống sót trở về, mà kể cả có thoát được đi chăng nữa thì cũng sẽ bị truy đuổi tới cùng trời cuối đất. Vì thế mặc dù là người đầu tiên thoát chết khi đụng độ với Thong Pu, nhưng Spike vẫn đang trong tình trạng nguy hiểm. Trong khi đó, Edward nhận được một email kỳ lạ mời Spike đến một bữa tiệc ở một công viên giải trí Spaceland. Faye định giấu Spike để ngăn anh đi, nhưng anh đã nghe được hết và vẫn quyết định đối đầu. Khi Jet biết chuyện này, ông nhờ Edward truy cập vào dữ liệu mật của ISSP để tìm hiểu thêm về Thong Pu. Tại Spaceland, Thong Pu đã chờ sẵn. Hắn bật đèn cả công viên rồi tuyên bố bắt đầu trình diễn. Ngay sau đó là màn đấu súng và truy đuổi quyết liệt của hắn và Spike. Edward cuối cùng cũng tìm kiếm được thông tin về tên Piero Điên. Thong Pu vốn là một đối tượng thí nghiệm trong chương trình tăng cường kỹ năng ám sát của ISSP. Trải qua nhiều thí nghiệm đau đớn, hắn bị biến đổi cả về thể chất lẫn tinh thần. Do di chứng của thí nghiệm mà Thong Pu bị thoái hóa trí tuệ. Thí nghiệm thất bại. Trên đường đến khu cách ly vĩnh viễn, hắn đã hóa kiếp cho nhân viên cảnh gác, sau đó tàn sát toàn bộ các bác sĩ và quan chức điều hành dự án. Dù đã trả thù xong, hắn vẫn tiếp tục giết người như một trò tiêu khiển. Trí tuệ càng lúc càng thụt lùi, đến mức lúc này hắn chỉ hệt như một đứa trẻ có khả năng giết người siêu phàm. Không có gì đáng sợ hơn sự thuần khiết của một đứa trẻ cả. Quay lại trận chiến của hắn và Spike, anh liên tục bị tấn công bằng đủ loại vũ khí, từ súng ống đến bom và cả tên lửa mini. Trong lúc căng thẳng, Faye xuất hiện hỗ trợ, nhưng tàu của cô cũng bị bắn rơi. Khi Thong Pu tiếp cận định kết liễu Spike, một con mèo đồ chơi rơi từ kệ xuống. Tiếng kêu meo meo của nó khiến hắn nhớ lại những ký ức ám ảnh trong phòng thí nghiệm. Khi ấy, mắt hắn cũng nhìn thấy một con mèo nằm trên phòng của những người quan sát. Hình ảnh con mèo đã trở thành cơ chế kích thích ám ảnh tâm lý của hắn. Thong Pu hoảng loạn, xả súng điên cuồng vào món đồ chơi. Lợi dụng khoảnh khắc đó, Spike chạy đi, anh lén giấu một con dao. Một đoàn linh vật diễu hành khởi động và sắp tiến đến chỗ họ. Khi ánh đèn chớp qua mắt Spike, nó khiến Thong Pu hồi tưởng lại ánh mắt của con mèo trong phòng thí nghiệm. Trong cơn quẫn trí, hắn bắn trúng vai Spike, nhưng anh cũng đã kịp ném dao trúng chân hắn. Dù chỉ là một vết thương nhẹ, Thong Pu bắt đầu khóc lóc như một đứa trẻ. Hắn liên tục gọi mẹ rồi ngã xuống giữa đường. Một linh vật khổng lồ trong đoàn diễu hành vô tình dẫm lên người hắn, kết thúc sinh mạng của kẻ sát nhân điên loạn. Spike lặng nhìn cảnh tượng đó một hồi lâu trước khi quay lưng rời đi. Phi vụ tiếp theo mở đầu bằng cuộc tìm kiếm người quen của Jet. Ông đến sao Hỏa tìm Paul Puzi, một trong 3 bậc thầy về phong thủy trên hành tinh này. Trước đó, Paul đã gửi cho Jet một tin nhắn bí ẩn. Nội dung nguyên văn là tìm thánh thú Anzan, ta ở nơi 4 vị thần hội tụ. Tuy nhiên, khi dò la được tung tích của Paul thì Jet mới biết ông đã qua đời. Khi đang đến viếng mộ Paul, Jet bất ngờ gặp một cô gái trẻ ngồi sau bia mộ. Bất thình lình, cô đẩy ông ngã xuống, cứu ông khỏi làn đạn của 2 sát thủ vừa nổ súng. Jet rút súng ra, trong khi cô gái nhìn vào một la bàn phong thủy rồi nói đã xác định được lối thoát. Cả hai nhanh chóng chạy đi, sau đó Jet đưa cô lên tàu Bebop. Hóa ra cô gái đó chính là đứa con gái của Paul, tên là Mayfa. Paul đã mất trước một tai nạn khi đang trên đường đến sao Mộc, do biến động trong siêu không gian. Jet nói thực ra ông và Paul cũng không liên lạc gì trong 10 năm cả.
sau đó đưa cho Mayfa xem tin nhắn mà ông nhận được từ Paul 3 ngày trước. Cô xác nhận đó chính là thời điểm ngay trước khi vụ tai nạn xảy ra. Ngày giờ và hướng mà Jet xuất hiện cũng là một sự kết hợp tuyệt vời trong phong thủy. Mayfa tin rằng đây là đầu mối giúp cô tìm một vật gọi là đá mặt trời và nhờ Jet giúp đỡ. Trong khi tìm kiếm, Mayfa giải thích với Jet về phong thủy và 3 luồng khí chi phối vũ trụ: thiên khí từ mặt trời, địa khí từ hành tinh và nhân khí từ sinh vật sống. Bằng cách hiểu rõ sự tương tác của 3 luồng khí này, một bậc thầy phong thủy như cha cô có thể thay đổi số phận. Họ đến một khách sạn tên là Mountain Hotel. Mayfa cho rằng Anjan mà cha cô nhắc đến trong tin nhắn chính là nơi này. Trên đỉnh tòa nhà, cô chỉ ra 4 địa điểm xung quanh tượng trưng cho 4 thần thú phương Đông: Thanh Long, Bạch Hổ, Huyền Vũ và Chu Tước. Chính là ở nơi 4 vị thần hội tụ đúng như lời cha cô viết. Khi rời khỏi khách sạn, Mayfa sử dụng la bàn phong thủy để xác định vị trí của đá mặt trời. Nó được giấu trong miệng của một bức tượng dưới chân tòa nhà. Ngay lúc đó, Jet phát hiện ra 2 tên sát thủ lúc trước đang ngồi trong một chiếc xe gần đó. Jet đưa Mayfa vào một quán bar gần đó, sau đó phục kích bọn chúng. Một kẻ khai rằng bọn chúng là tay chân của băng đảng tội phạm Blue Snake. Tổ chức đó từng theo dõi Paul, nhưng không tóm được ông nên đành phải tìm hiểu về tin nhắn Paul đã gửi cho Jet để moi thêm thông tin. Tuy nhiên những kẻ đó cũng không biết vì sao tổ chức lại muốn truy tìm Paul. Vậy thì liệu có thể Paul vẫn còn sống hay không? Ông ta tìm hòn đá này để làm gì? Và tại sao lại gửi tin nhắn cho Jet mà không phải là Mayfa, con gái của ông ta? Dù còn nhiều nghi vấn, nhưng những gì Jet có thể làm lúc này là đưa Mayfa về lại tàu Bebop để phân tích viên đá mặt trời. Nó là một mảnh từ mặt trăng đã bị phá hủy trong vụ thảm họa cổng siêu không gian phát nổ. Viên đá hấp thụ sự nhiễu loạn thời không và chứa đựng một năng lượng khủng khiếp. Nhưng cô cũng không biết cha mình định làm gì với nó. Đúng lúc đó, Ayn ngậm viên đá mang đến gần chiếc la bàn phong thủy của Mayfa. Dù đã tháo nam châm, chiếc la bàn đột nhiên quay dữ dội. Mayfa nhớ ra cha mình cũng có một viên đá mặt trời. Nếu thay viên đá cho nam châm trong la bàn, 2 viên đá có thể cộng hưởng với nhau, giúp họ lần ra vị trí của Paul. Bebop lập tức rời khỏi sao hỏa và băng qua cổng không gian. Trên hành trình, Mayfa thổ lộ rằng cô chưa bao giờ thân thiết với cha mình. Ông quá đam mê phong thủy vũ trụ đến mức bỏ bê gia đình, khiến mẹ cô rời bỏ ông và mang Mayfa theo. Đã 7 năm trôi qua, Mayfa băn khoăn tại sao ông chưa từng cố gắng tìm lại mình. Jet tiết lộ rằng Paul từng làm việc cho băng đảng Blue Snake và là nguồn tin bí mật của Jet khi ông còn làm cảnh sát. Do biết quá nhiều nên việc rút lui khỏi tổ chức là bất khả thi. Jet suy đoán rằng Paul đã chọn cách rời xa con gái để bảo vệ cô. Bám theo tín hiệu từ la bàn, Bebop tiến vào dòng chảy siêu không gian. Họ bất ngờ bị Blue Snake tấn công. Jet nhờ Spike và Faye xuất hiện bằng tàu của họ. Tàu địch phóng ra các phi thuyền robot tấn công Bebop. Jet nghĩ ra kế hoạch mới. Nếu bắn một nguồn năng lượng lớn vào viên đá mặt trời, nó có thể kích hoạt các dao động không thời gian bên trong. Edward ném viên đá ra ngoài và Spike bắn nó bằng pháo plasma. Một cổng không gian mở ra, cuốn theo toàn bộ phi thuyền robot của địch. Một con tàu xuất hiện từ trong cổng. Đó chính là tàu của Paul. Bebop kết nối được với Paul. Ông đã bị kẹt trong vùng không gian này và giờ thì con tàu cũng sắp cạn oxy. Mục đích ông gửi tin nhắn là để nhờ Jet dẫn Mayfa đến đây gặp ông lần cuối trước khi chết. Họ đoàn tụ trong khoảnh khắc ngắn ngủi trước khi cánh cổng không gian đóng lại. Tín hiệu mất đi hoàn toàn và Paul đã ra đi mãi mãi. Phi vụ tiếp theo của biệt đội Bebop là truy tìm Teddy Bomber, một tên khủng bố chuyên gài bom trong gấu bông để cho nổ các tòa nhà. Trong một lần truy bắt, Spike tóm được hắn. Teddy nhận ra anh. Hắn bảo rằng trong giới tội phạm thường truyền tai nhau rằng đừng để bị bắt bởi Spike hay Andy. Nghe thế vậy, anh nhướng mày hỏi chấm. Andy là tên khứa nào vậy nhỉ? Teddy định kích nổ quả bom, nhưng Spike đã gỡ kíp nổ rồi. Không may là hắn giấu nghề, vẫn giữ một vài kíp nổ khác trong người. Spike hỏi hắn lý do vì sao cứ phải cho nổ tung lên làm gì. Nhưng ngay khi Teddy định tiết lộ lý do, thì một tay thợ săn cưỡi ngựa xông vào, ăn mặc như cao bồi chính hiệu. Spike nom hắn như thằng dở. Anh ta chính là Andy. Vừa mới tới, Andy đã cho rằng Spike là kẻ khủng bố. Teddy thấy vậy, vội bỏ chạy. Spike lao theo thì bất ngờ bị Andy quăng dây thừng trói cổ lại. Spike đành bất lực nhìn Teddy cho nổ nốt số bom còn lại. Đến Andy thì chỉ cưỡi ngựa rời đi, dẫm cả lên người Spike. Vừa que vừa cay, Spike về tàu kể lại mọi chuyện trong sự ngờ vực của đồng đội. Edward tra cứu thông tin, qua đó biết được Andy là một công tử thừa kế gia tài kích xù. Hắn từng tham gia YMCA, hiệp hội các chàng cao bồi trẻ, nhưng gia nhập không lâu thì bị đuổi vì gây rối. Cả nhóm tiếp tục truy tìm Teddy Bomber. Lần này là tại một buổi tiệc hóa trang. Teddy Bomber xuất hiện trong một bộ đồ gấu bông khổng lồ.
Khi cả nhóm chuẩn bị bắt giữ hắn thì Andy lại một lần nữa xuất hiện. Anh ta cưỡi ngựa bước ra khỏi thang máy như một trò hề, mà thậm chí còn chẳng nhớ nổi trong Teddy và Spike ai mới là kẻ đánh bom thật. Spike cọc với ông cháu não tàn này lắm rồi. Mặc kệ Teddy ở ngay đó, anh đứng đấu võ mồm với Andy. Teddy nổi giận vì bị cho ăn bơ, hắn cho nổ bom rồi chạy mất. Nhóm của Spike và Andy chạy theo hắn. Faye tình cờ vào chung thang máy với Andy. Anh ta cưỡi ngựa chở cô chạy theo Teddy. Spike cũng lái chiếc Swordfish tham chiến. Giữa chừng thì cả hai bên mất dấu Teddy. Sau đó, Andy đưa Faye về du thuyền của mình. Cô hỏi lý do vì sao một người sống xa hoa như Andy lại chọn làm thợ săn tiền thưởng. Andy trả lời rằng anh thích cảm giác của một cao bồi khi đứng trước những con bò, tức là mục tiêu săn thưởng. Anh ta cũng chẳng hề lo lắng rằng có thể gặp nguy hiểm, vì một khi đã làm gì rồi thì anh chẳng quan tâm đến những thứ khác nữa. Faye thấy cái tính cách ngông cuồng bồng bột đó quen quen, giống y hệt khứa nào đó trên tàu Bebop. Jet cũng đồng ý điều đó, vì Spike và Andy hay gây rối y như nhau nên mới thành ra ghét cay ghét đắng đối phương. Còn Teddy đường đường là một tên khủng bố mà lại bị hai thằng chẩu lơ đẹp. Hắn ra thông báo sẽ tiếp tục đánh bom. Mục tiêu của lần này là tòa thị chính. Jet và Faye thấy nhảm nhí xàm xí quá nên muốn bỏ vụ này, nhưng Spike thì vẫn kiên quyết theo tới cùng, chủ yếu vì muốn thanh toán với tên cao bồi ngáo ngơ kia một lần cho xong. Teddy đứng đợi tại một đài phun nước phía trước tòa thị chính. Spike đến trước nhưng lại hỏi Andy ở đâu thay vì để ý đến hắn. Andy sau đó cũng cưỡi ngựa tới. Cả hai lao vào đấu võ mồm. Từ khi gặp hai thằng này, Teddy ăn toàn bơ là bơ, thậm chí tên cao bồi thiểu năng kia còn chẳng nhớ hắn là ai. Teddy hết chịu nổi, bèn cho nổ một quả bom để thu hút sự chú ý rồi bỏ chạy. Hắn lừa cả hai vào một tòa nhà và nhốt họ trong thang máy. Ở tầng đích của thang máy là hàng loạt con gấu bông chứa thuốc nổ. Cả hai đều tự tin trò này chỉ là muỗi. Họ đoán được Teddy sẽ sửa mã khẩn cấp nên đã chỉnh nó lại về mã cũ ban đầu. Vấn đề là cả hai thằng không ai bảo ai đều đi sửa mã, thành ra nó lại quay về cái mã mà Teddy cài. Lại thêm một cái bẫy của Teddy. Spike và Andy chen nhau leo ra khỏi cửa trên thang máy, mồm không kên rủa xả sự ngu đần của kẻ còn lại. May là họ kịp thoát chết, nhưng rồi lại leo lên nóc nhà quyết đấu. Hai người ngang tài ngang sức, chiến đấu đến khi hết đạn và phải đấu tay đôi. Spike bị Andy đẩy ngã xuống tầng dưới của tòa nhà. Trong lúc tức giận, Spike đấm vào một cái bàn hỏng, mạnh đến nỗi gây ra chấn động, khiến Andy suýt rơi khỏi mép tòa nhà. Andy nhận thua, trao lại mũ cao bồi cho Spike. Anh ta bảo sẽ tìm cho mình một cách sống mới rồi rời đi trên lưng ngựa. Teddy thì bị Faye và Jet phục kích bắt được. Trên xe cảnh sát, hắn giải thích rằng mình cho nổ các tòa nhà như một cách phản đối việc khai thác bừa mứa cuộc chủ nghĩa tư bản. Khi hắn đang nói chuyện với cảnh sát, Andy bất ngờ cưỡi ngựa đuổi theo. Lần này anh tự xưng là Musashi, mặc trang phục của một samurai dắt song kiếm sau lưng. Anh hô to tên con ngựa là Jiromaru rồi chạy đi trong ánh hoàng hôn. Phi vụ tiếp theo xoay quanh một tổ chức tâm linh điện tử mang tên Scratch. Tổ chức này thu hút sự chú ý của đông đảo quần chúng với những giáo lý kỳ lạ, cho rằng con người nên rời bỏ thể xác vật lý để hòa nhập vào biển electron. ISSP và toàn bộ cảnh sát trong Thái Dương hệ đã nhận được lệnh truy nã các thành viên cấp cao và thủ lĩnh của nhóm này. Hắn tên là Londes. Bằng những chiêu trò dụ dỗ, Scratch không ngừng gia tăng số lượng thành viên. Các thành viên của tổ chức dùng một thiết bị chơi game đời mới tên là Brain Dream để quét sóng não. Họ sao chép sóng não của mình và tải dữ liệu đó lên mạng không gian trong vũ trụ thông qua một chương trình do Londes tạo ra. Những tín đồ này tin rằng làm như vậy sẽ giúp linh hồn của họ trường tồn bất biến mà không cần đến thân xác. Một kênh truyền hình phát sóng buổi phỏng vấn trực tiếp các tín đồ. Spike nhận ra Faye là một trong số đó. Vẻ mặt cô lờ đờ đần không thể tả. Nghi ngờ có điều gì đó bất thường, Spike và Jet nhanh chóng điều tra. Họ phát hiện rằng Londes đang bị truy nã với mức tiền thưởng 38 triệu ô long. Thảo nào Faye tự ý tách ra hoạt động một mình. Londes từng là một nhà thần kinh học 50 năm về trước, nhưng một ngày hắn đột nhiên bảo được Chúa soi sáng, rồi vùi đầu vào những nghiên cứu về lưu trữ linh hồn con người, cũng như những chức năng của não bộ dưới dữ liệu số. Hắn mất tích cho đến 2 năm trước, khi tái xuất và thành lập ra nhóm tâm linh điện tử Scratch. Ngoài ra, trong số 20.000 tín đồ Scratch, đã có khoảng 100 người tự sát hoặc mất tích. Bọn họ quyết định truy tìm tên này. Edward cố gắng truy tìm tung tích của Londes bằng cách hack dữ liệu. Jet thì tìm gặp đồng nghiệp cũ của Londes. Còn Spike tiếp cận những tín đồ đang chiêu mộ thành viên của Scratch để dò hỏi về thủ lĩnh của họ. Tuy nhiên, không ai moi ra được tí thông tin gì. Lúc cả nhóm đang họp lại trên tàu Bebop thì nhận được liên lạc của Faye. Trước đó cô phát hiện rất nhiều xác chết và màn hình vi tính khi đột nhập vào một căn phòng bỏ hoang. Vừa định quay lưng chạy đi thì cô rơi vào trạng thái hôn mê. Trước khi mất ý thức, cô vẫn kịp gọi về Bebop.
Spike sau đó đi tìm Faye, còn Jet đi mua một thiết bị Brain Dream để thử dùng nó tìm hiểu về cơ chế sao chép sóng não của Scratch. Jet tự mình thử nghiệm, tuy nhiên hệ thống không cho phép truy cập vào sâu bên trong trừ khi họ thực sự gia nhập. Jet đành phải ngồi trải nghiệm chương trình đó. Ông bắt đầu trở nên mê man, nhưng ai đã cắn mạnh vào chân giúp ông kịp thời tỉnh lại. Hóa ra chương trình sử dụng sóng âm tần độ cao để làm tê liệt hệ thần kinh giao cảm, có thể thao túng hoặc xóa bỏ ý thức con người. Jet và Edward tiếp tục truy cập hệ thống. Lần này ai tương tác thay. Họ thành công vượt qua các chốt bảo mật và phát hiện ra rằng Londes thực chất không tồn tại. Tất cả thông tin về hắn đều là giả. Mọi dấu vết dẫn về một viện tế bần trên sao Hỏa. Jet lập kế hoạch cùng đột nhập nơi này. Theo dấu vết điều tra được, họ tìm thấy một cậu bé sống thực vật đang được duy trì bằng máy móc. Bên cạnh cậu là một thiết bị điều khiển sóng não hệt như Brain Dream. Chính cậu bé này đã tạo ra hình ảnh của Londes từ đường quét sóng não của mình và dùng nó để thao túng mọi người ở thế giới bên ngoài. Trong lúc đó, Spike lái đến vị trí của Faye. Anh tìm thấy cô đang bất tỉnh trong căn phòng đầy màn hình. Các TV đồng loạt bật hiển thị khuôn mặt của Londes. Một giọng nói vang lên. Hắn thuyết giáo Spike. Trong thời đại con người bị TV chi phối, thật giả lẫn lộn, họ đã trở thành một thế hệ dễ dàng tin vào những chuyện hoang đường. TV cũng chẳng khác gì một tôn giáo, dẫn dắt mọi người bằng thông tin. Bản chất con người là luôn tìm kiếm điều gì đó để tin vào. Vì vậy Londes sẽ là vị chúa của họ. Đó chỉ đơn giản được tạo ra để trở thành nơi cho con người đặt niềm tin vào mà thôi. Khi Spike đang dần bị thao túng, Edward nhanh chóng ngắt kết nối thiết bị điều khiển sóng não của cậu bé và mạng không gian. Còn Spike thì cố gắng bắn vào các màn hình máy tính để giữ lý trí của mình. Spike nói hắn không phải kẻ toàn năng nào cả, mà chỉ là một kẻ mãi đắm chìm trong giấc mơ và muốn lôi mọi người vào giấc mơ đó cùng hắn. Đúng lúc đó, Edward đã ngắt sóng kết nối. Hình ảnh của Londes dần trở thành những dây nhị phân rồi biến mất hoàn toàn. Cậu bé kia thực ra là Rodney Spangen, một hacker trẻ tuổi nhưng bị rơi vào trạng thái thực vật do tai nạn y khoa 2 năm trước khi mới 13 tuổi. Jet đặt còng tay vào cậu bé đang hôn mê. Faye tỉnh dậy bên cạnh Spike, hoang mang không biết mình đang ở đâu. Jet và Edward rời đi, quyết định không giao nộp Spangen. Londes, Scratch hay niềm tin hòa mình vào vũ trụ, suy cho cùng chỉ là giấc mơ tăm tối của một đứa trẻ mà thôi. Hành trình của Bebop lại tiếp tục. Trong lúc con tàu đang chậm rãi di chuyển đến sao Hỏa, Faye xem lại đoạn băng beta cũ. Cô cố gắng nhớ lại những ký ức đã mất và tìm manh mối về quá khứ của mình. Khi nhận ra Edward đang âm thầm xem cùng, Faye hỏi cô bé có biết gì về những địa điểm trong video không. Cô bé nhìn vào bức tượng đầu sư tử phun nước trong video rồi úp úp mờ mờ, nhưng lại ngủ gật mất. Faye đành phải đánh thức cô bé. Sáng hôm sau, Jet hoảng hốt phát hiện con tàu đã đáp xuống trái đất thay vì sao Hỏa như dự tính. Jet tức giận vì bị chệch hướng lộ trình. Trong khi đó, Faye nghĩ Edward biết gì đó nên đã xách cô bé lên tàu của mình, hứa sẽ thưởng nếu Edward chịu giúp cô tìm ra gốc gác của mình. Họ cùng đến một bãi phế liệu khổng lồ. Đột nhiên Faye bị một nhóm trẻ em vây quanh. Một nữ tu sau đó xuất hiện. Cô nhầm tưởng Faye là kẻ xấu nên xịt nước định đuổi đi. Khi thấy Edward, nữ tu bất ngờ nhận ra cô bé. Họ được đưa về một trại trẻ mồ côi, nơi nữ tu chăm sóc cho lũ trẻ. Hóa ra Edward từng lang thang đến đây 5 năm trước, nhưng sau 2 năm lại bỏ đi. Khi Faye đứng dậy định rời đi, Edward nói rằng đây là kế hoạch của mình. Cô bé chỉ muốn quay lại đây để ăn thôi. Nữ tu cho biết 2 tháng trước, cha Edward đến tìm cô bé. Ông không nhớ là đã gửi cô bé vào trại trẻ mồ côi và đã đi vòng quanh thế giới suốt 7 năm trời để tìm con gái. Ông để lại một món quà cho Edward. Đó là một chiếc hộp nhỏ. Khi mở ra có thể chiếu lên hình ảnh 3 chiều của ông. Cha của Edward trong lúc đó thì đang cùng trợ lý của mình khảo sát địa hình biến dạng do thiên thạch rơi xuống trái đất. Faye cuối cùng cũng tìm được đến địa danh xuất hiện trong cuộn băng. Cô tình cờ gặp một bà lão. Bà nhận ra Faye chính là bạn học cũ của mình khi xưa. Thông qua người bạn cũ này đã già, Faye biết thêm rằng khi xưa cô từng gặp một tai nạn và sau đó mới được đưa vào trạng thái ngủ đông. Nhưng Faye vẫn chưa thể nhớ hết ra mọi chuyện. Cô rời đi trong bối rối, hệt như một bóng ma đến từ quá khứ. Về lại tàu Bebop, Faye buồn bã nằm xuống giường, mặc cho Jet cầu nhau vì tự ý thay đổi lộ trình. Jet và Spike thì lại kiếm mục tiêu săn thưởng mới trên trái đất. Lần này là một người đàn ông tên Apple Daly. Dựa vào hình ảnh trên thông tin truy nã thì đây chính là cha của Edward. Ông bị treo mức thưởng 50 triệu ô long vì tội cướp ngân hàng. Faye không quan tâm, tâm trí cô lúc này đang lạc trôi về quá khứ. Trong lúc tắm, cô tiếp tục nhớ lại nhiều ký ức. Faye trước kia từng là con gái của một gia đình quyền thế và giàu có. Cô cũng có một cuộc sống như bao cô gái khác trên trái đất. Học hành, kết bạn, vui chơi.
Trong một chuyến du lịch không gian, gia đình cô đã gặp tai nạn do thảm họa cổng siêu không gian phát nổ. Tất cả mọi người đều thiệt mạng, trừ cô được đem đi ngủ đông. Faye nhận ra mình là ai và quyết định rời đi để về lại nơi thuộc về mình. Khi chuẩn bị rời tàu, cô va phải Spike. Thay vì cãi lại như thường lệ, Faye chỉ ngước nhìn bằng đôi mắt buồn, khiến Spike bất ngờ vì thái độ mềm mỏng khác thường. Khi gặp Edward, Faye khuyên cô bé rằng cô cũng nên đi tìm người đang chờ mình, vì điều tuyệt vời nhất trên đời là được ở nơi mình thuộc về. Jet và Spike tìm thấy Apple Daily gần một hồ nước và định bắt ông giao nộp lấy tiền thưởng. Apple Daily giải thích rằng bọn họ chỉ đang để vẽ bản đồ thôi. Do mỗi lần thiên thạch rơi xuống thì địa hình lại thay đổi nên họ phải đi khắp nơi để theo dấu từng thiên thạch, cho đến khi nào không còn thiên thạch rơi xuống nữa. Khi hai người định bắt ông, Apple Daily nhanh chóng phản công họ. Bất ngờ, Edward điều khiển con tàu Bebop đâm sầm vào bờ. Apple Daily nhận ra con mình, gọi cô là Francois và vui mừng ôm lấy cô bé. Ông cảm ơn nhóm Bebop vì đã chăm sóc con ông, dù cũng chả chắc là con trai hay con gái. Thôi con nào mà chả là con. Hóa ra chính Edward là người đã treo thưởng để dụ Spike và Jet đi tìm cha mình. Tiền thưởng nhìn kỹ lại cũng chỉ có 50 ô long. Apple Daily rủ Edward đi cùng mình, nhưng trước khi cô bé trả lời, một thiên thạch khổng lồ khác lại rơi xuống. Apple Daily và trợ lý lại chạy đi tiếp. Về phần Faye, cô đến nơi từng là nhà của mình xưa kia, nhưng giờ chỉ còn là một bãi đất trống. Ở tan tích căn nhà cũ, Faye vẽ một hình chữ nhật trên mặt đất, như thể là chiếc giường, rồi nằm xuống, ngước nhìn bầu trời chiều. Trên tàu Bebop, Ed tặng Spike một chiếc chóng chóng. Sau đó cô bé rời đi. Ian chạy theo. Edward bảo cô bé không trở về nữa đâu và hỏi liệu Ian có muốn đi cùng không. Chú chó vui mừng gật đầu. Cả hai chạy đi giữa hoàng hôn và những vệt thiên thạch sáng trên bầu trời. Khi Jet chuẩn bị bữa tối, ông nhận ra tàu vắng tanh. Spike thì lặng lẽ hút thuốc, nhìn ra bong tàu. Trên đó là dòng chữ bye bye, kèm theo biểu tượng mặt cười đặc trưng của Edward được vẽ bằng sơn. Spike và Jet dùng bữa tối trong yên lặng, cùng cảm nhận sự trống vắng từ sự ra đi của Edward và Ian. Câu chuyện cuối cùng của Cowboy Bebop xoay quanh quá khứ của Spike cùng những nhân vật có liên quan đến quá khứ ấy. Trên sao Hỏa, Julia trở về căn hộ và nghe được một tin nhắn cảnh báo rằng cô đang gặp nguy hiểm. Các trưởng lão trong hội đồng của tổ chức Rồng Đỏ đang hành động. Ở trụ sở Rồng Đỏ lúc này, Vicious dẫn theo một nhóm người lén đột nhập vào phòng họp của các trưởng lão định hạ sát họ, nhưng hóa ra đó chỉ là một cái bẫy. Hắn bị mai phục. Các trưởng lão đã biết trước về âm mưu phản bội của Vicious nhờ một thầy bói, có thể chính là Laughing Bo. Không chỉ từ chối để Vicious kể vị, họ bắt giữ hắn nhưng không giết ngay. Chuyển hướng sang những con người của tàu Bebop, Spike và Jet đang uống rượu ở một quán bar. Họ đều cảm thấy có một nỗi trống vắng sau khi cả nhóm giờ chỉ quay lại hai người như lúc đầu. Đột nhiên, họ bị tấn công bởi một nhóm người. Spike và Jet phối hợp chống trả và được một chàng trai tên Shin cứu viện. Shin là em trai của Lin, người đã từng vì chắn đạn cho Vicious mà bỏ mạng. Shin cho biết những tay súng kia là của băng Rồng Đỏ do Vicious đã bị bắt vì âm mưu làm phản bất thành. Các trưởng lão giờ đây đang truy sát mọi kẻ từng liên quan đến hắn, bao gồm cả Spike và Julia. Anh tiết lộ rằng Julia đang ở thành phố Tarsis và tình nguyện yểm trợ để họ rút lui. Spike đưa Jet bị thương đến một phòng khám quen. Anh hồi tưởng lại lần cuối cùng làm việc cho Rồng Đỏ, cũng chính là lúc anh thông báo với Julia về ý định rời bỏ tổ chức. Julia cảnh báo rằng Rồng Đỏ sẽ giết anh, nhưng Spike đã lên kế hoạch giả chết. Phi vụ đó chính là sự kiện xả súng trong nhà thờ bằng khẩu súng giấu trong bó hoa mà Spike luôn bị ám ảnh. Anh hẹn Julia sau khi sắp xếp xong xuôi sẽ gặp cô tại một nghĩa trang và cả hai cùng bỏ trốn. Tiếp nối đoạn hồi tưởng của Spike là đoạn hồi tưởng của Julia. Cô nhớ lại lúc Vicious dí súng vào đầu khi biết cô định bỏ trốn cùng Spike. Hắn ép cô phải giết Spike hoặc là cả hai người cùng bị giết. Julia sau đó xé vụn lá thư của Spike và ném qua cửa sổ. Trong khi đó ở một sân bay, Faye nhận liên lạc từ Spike. Anh bảo cô đến thành phố Tarsis để giúp Jet vì ông đang bị thương. Faye còn đang suy nghĩ thì Julia lái xe ngang qua. Cô đang bị Rồng Đỏ truy đuổi. Faye thấy vậy liền dùng súng bắn xịt lốp xe bọn người kia và nhảy vào xe của Julia. Hai người làm quen với nhau. Trước khi chia tay, Julia nhờ Faye nhắn với Spike rằng cô sẽ chờ anh ở nơi đó. Chỉ cần nói vậy là anh sẽ hiểu. Trên tàu Bebop, Jet cố khuyên ngăn Spike từ bỏ quá khứ đi. Một kẻ chỉ nhìn về quá khứ khi họ sắp chết thôi. Spike khẳng định rằng Julia là mảnh ghép khiến anh trở nên trọn vẹn, là người đầu tiên khiến anh cảm thấy sống thật. Anh không thể bỏ mặc cô lúc này được.
Đúng lúc đó, Faye trở về, gửi thông điệp của Julia cho Spike. Sau khi truyền tin, Bebop bị tấn công, Faye đã bị bám đuôi. Spike và Faye lái tàu của mình ra đáp trả. Sau đó Spike đến điểm hẹn nơi Julia đã báo. Đó là một nghĩa trang. Hai người gặp được nhau. Cô chĩa súng vào anh. 3 năm trước, đáng lẽ ra cô đã nên giết anh theo lệnh của Vicious để có được tự do. Cô đã không thể đến gặp anh tại điểm hẹn ở nghĩa trang vì Vicious đã phát hiện ra cuộc tình của họ. Để vị trí của Spike không bị lộ, Julia đã xé lá thư anh gửi cho cô có tiết lộ về nơi hẹn gặp. Cô vẫn còn yêu anh và giờ đây họ muốn cùng nhau trốn chạy một lần nữa. Tại trụ sở Rồng Đỏ, các trưởng lão chuẩn bị xử tử Vicious, nhưng đồng bọn của hắn trong đội vệ sĩ lộ mặt và phản công, giết chết các trưởng lão. Vicious được giải cứu. Hắn tuyên bố mình là thế lực duy nhất nắm quyền điều hành của Rồng Đỏ. Shin trở về trụ sở ngay sau vụ tàn sát và gặp được Vicious. Cậu bao che cho Spike bằng cách nói anh ta đã trốn thoát, còn Julia thì không biết đang ở đâu. Vicious chỉ cảnh báo Shin rằng cậu không được trở nên giống Lin. Spike và Julia đến cửa hàng của Annie để lấy vũ khí. Họ phát hiện bà đã bị bắn. Khi bị lũ người của Rồng Đỏ tra hỏi, bà nói rằng Spike đã chết để bao che cho anh. Trước khi qua đời, bà đã cho anh biết thông tin Vicious đã xử đẹp các trưởng lão. Julia nhận ra Spike không định chạy trốn mà muốn trả thù. Cô vẫn quyết định đi cùng anh cho tới hơi thở cuối cùng. Kẻ địch đã bao vây, cuộc chiến nổ ra. Spike và Julia bắn súng vào bọn Rồng Đỏ để phá vòng vây. Khi đang chạy, một tay súng bắn trúng Julia. Cô bị thương nặng và chết trong vòng tay của Spike. Thi thầm lời cuối cùng. Spike ngước nhìn bầu trời, đôi mắt đẫm lệ hòa vào cơn mưa. Ngay sau đó, Vicious đến cửa hàng của Annie. Hắn thấy áo khoác Julia để lại đắp lên thi thể của Annie. Vicious biết Spike sẽ đến tìm hắn. Về phía Jet, ông đến gặp Laughing Bone để tìm tung tích của Spike. Vì thầy bói nói rằng sao hộ mệnh xuất hiện khi một sinh mệnh được sinh ra và sẽ lụi tàn khi sinh mệnh ấy chết. Ông dự đoán sao của Spike sắp tắt, khuyên Jet không nên sợ cái chết mà hãy để nó dẫn con người về cõi vĩnh hằng. Sau cái chết của Julia, Spike trở về Bebop. Anh tâm sự với Jet trước khi ra đi. Faye thì chĩa súng chặn đường Spike. Cô nói anh đang sống trong quá khứ. Cô nhìn vào đôi mắt của anh. Đó là một đôi mắt có hai màu, vốn dĩ là một mắt giả, được ghép cho Spike sau một tai nạn. Anh thấy quá khứ bằng một mắt và nhìn hiện tại bằng mắt kia, như thể cuộc đời chỉ là một giấc mơ. Faye khóc, cầu xin Spike đừng đi đến đó để chết. Spike chỉ nói anh không đến đó để chết, mà là để biết liệu mình có đang sống hay không. Chẳng thể cản được Spike, Faye chỉ có thể bất lực bắn súng vào tường và nhìn Spike rời đi trong làn nước mắt. Spike bay đi, ký ức về Julia và Vicious của quá khứ xen lẫn với Faye và Jet của hiện tại. Spike một mình xông vào trụ sở Rồng Đỏ, tiêu diệt hết tất cả những kẻ ngáng đường. Gặp lại Shin, cậu dẫn đường cho anh, nhưng ngay lập tức dính phải một phát đạn. Trước khi chết, Shin xin Spike hãy giết Vicious. Spike đến phòng của Vicious. Hắn đang chờ sẵn. Hai người lao vào trận đấu cuối cùng. Họ cùng nhau đặt dấu chấm hết cho định mệnh trớ trêu này. Cả hai rời vũ khí, nhưng ngay lập tức đẩy nó lại về phía đối phương. Vicious cầm kiếm, Spike cầm súng. Họ ra đòn trong tích tắc để kết liễu đối thủ. Vicious chém vào bụng Spike, còn anh bắn vào ngực hắn. Vicious ngã xuống. Spike nhìn thân hình bất động của Vicious. Mắt phải của anh, con mắt nhìn vào hiện thực, giờ chỉ còn thấy ánh sáng mờ dần. Trong vùng trắng rực rỡ như cõi mộng, Julia hiện ra. Cô thì thầm, hệt như một giấc mơ vụt bay qua cuộc đời. Spike lê từng bước xuống cầu thang, máu me và thương tích đầy mình. Vây quanh anh là đám người của Rồng Đỏ. Họ chết lặng, không ai ngăn cản, không ai lên tiếng. Trong giây phút cuối cùng, Spike nở nụ cười nhẹ, giơ bàn tay thành hình khẩu súng, chĩa về phía họ như một trò đùa trẻ con, và buông một tiếng bang. Cowboy Bebop chính thức khép lại bằng phân cảnh Spike nằm gục giữa bậc thang, hệt như một linh hồn mắc kẹt giữa thiên đàng và địa ngục. Cowboy Bebop không đưa cho chúng ta câu trả lời cụ thể về số phận của Spike, cũng như hành trình tiếp theo của những người khác như Jet, Faye, Edward và cả Anh. Câu chuyện bỏ ngỏ cho chúng ta nhiều khúc mắc để tự mình suy ngẫm và tìm ra câu trả lời. Cowboy Bebop không phải là một câu chuyện kịch tính về những thợ săn tiền thưởng ngầu lòi tiêu diệt kẻ xấu. Họ chỉ là những kẻ bình thường, lo lắng làm sao để sống tiếp thêm được một ngày hôm nay. Như những vì sao giữa thiên hà rộng lớn, một thế giới phóng khoáng tự do đến vô tận. Mỗi con người đều là một tâm hồn lạc lối đang đi tìm chốn thuộc về. Bộ phim như một bản nhạc, với mỗi một nốt là một niềm khắc khoải.
một sự tiếc nuối và một nỗi cô đơn không thể gọi tên. Các bạn thấy sao về huyền thoại Cowboy Bebop? Hãy để lại ý kiến của mình xuống phần bình luận phía dưới để cùng bàn luận nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để theo dõi thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!